Welcome back to my channel. Hello mọi người, như đã hứa mình bảo là nếu mà cán mốc 20.000 người đăng ký thì mình sẽ làm một cái video đặc biệt cho các bạn. Thế là mình đã nhận được rất nhiều yêu cầu bảo là hãy làm video Q&A đi. Trong video Couple Viewer, câu hỏi của bạn là gì? Thì mình còn nói trong video đó là mọi người mà có câu hỏi gì thì hãy đặt ra cho mình sẽ trả lời. Miễn rằng là cái câu hỏi đó nó không liên quan đến thông tin cá nhân của mình là được. Và cũng rất là bất ngờ khi mà mình nhận được rất nhiều những cái câu hỏi từ các bạn khán giả. Cho nên mình sẽ thực hiện video Q&A này nhé. Đầu tiên là một bạn khán giả là Tuấn Nghèo Gaming. Bạn ấy có hỏi: em có 4 câu hỏi cho anh. 1. Mech anh thích nhất. 2. Vũ khí anh thích nhất. 3. Phi công anh thích nhất. 4. Theo anh định bao nhiêu sub thì show mặt. Về những cái câu hỏi là mình thích nhất con gì, vũ khí gì thì bây giờ mình nói thật là mình cũng chẳng có con gì là nhất cả. Bởi vì mình thấy là phiên bản bây giờ nó kiểu cứ chơi con nào hay thì nó mạnh thôi. Giống như kiểu mình thích chơi mấy con có khiên ấy, nhưng mà có nhiều bạn lại không thích chơi mấy con có khiên. Còn con có khiên nào mình thích nhất thì mình cũng không hẳn là thích nhất con nào cả. Mình thấy con nào mình chơi mình cũng thấy ngon hết ấy. Nên là mấy câu hỏi kiểu mình thích nhất con gì này, thích nhất khẩu gì thì hiện tại mình cũng chẳng biết nữa. Mình thấy cứ chơi hay là ngon thôi, chứ chả có cái gì là nhất cả. Có bao nhiêu sub thì mình show mặt mình cũng chẳng biết được. Có thể là hôm nào đó vui vui chán chán thì mình show mặt chăng. Mình không có cái cụ thể là bao nhiêu sub thì mình show mặt nhé. Đó là phần trả lời của mình dành cho bạn Tuấn Nghèo Gaming. Tiếp theo là bạn Team Cần Có Em. Bạn ấy hỏi là mình tiết lộ bao giờ có robot mới. Thì cái thời gian mà tiết lộ robot mới lúc nào chuẩn bị đến thì mình cũng đăng trên kênh mà. Các bạn cứ theo dõi kênh của mình là được. Bạn ấy hỏi một câu nó không liên quan gì trong nội dung này, là bạn ấy hỏi có 2k coin thì nên nâng cấp Panther hay mua vòng cung 10. Bạn mua vòng cung đi, tại vì Panther 3 sao thì nó vẫn đủ bạn chơi rồi, thì mua vòng cung đi bạn nhé. Thật ra thì câu này nó cũng trả lời hơi khó, tại vì mình cũng chả biết hầm của bạn là như thế nào cả, chả biết là bạn có con gì hợp với vòng cung hay không. Bạn ấy nói mỗi là nâng vòng cung, mua vòng cung hay là Panther thì thôi bạn cứ mua vòng cung nhé. Tiếp đến bạn hỏi là mình có kiểu chơi TikTok không, tại thấy có một cái app tên là PC Gaming không mà lâu rồi không thể đăng video. Thì đúng là mình có một cái tài khoản TikTok để quay video game thật. Cái đợt ý là game cũng khuyến khích là tạo thêm nội dung bên TikTok để có thêm khán giả ấy. Nhưng mà mình làm một thời gian mình cũng hơi chán, tại vì không có nhiều thời gian để làm các bạn ạ. Thì đây chính là cái tài khoản TikTok của mình. Cũng được 2.000 người đăng ký rồi. Chắc phải bao nhiêu tháng rồi mình không làm video bên này ấy. Chủ yếu là mình làm video bên này là mình muốn kêu gọi khán giả người ta xem ở bên này qua YouTube đăng ký kênh cho mình ấy. Chứ mình cũng không có muốn phát triển hay là muốn nghiêm túc vào cái bên mảng này. Bởi vì các bạn cũng biết rồi, cái nền tảng này là một cái nền tảng nó rất là nhiều tai tiếng xấu, và mình cũng chả có cái thiện cảm gì về cái nền tảng này cả. Mình làm vì người ta kêu gọi thôi, còn bây giờ cũng chán rồi, chả muốn làm bên này nữa. Thì đó là câu trả lời mình gửi đến bạn Team Cần Có Em nha. Tiếp theo là bạn Khang. Bạn ấy bảo là anh có thể làm Q&A là video trực tiếp được không? Được không anh, để có thể trả lời câu hỏi trực tiếp hoặc từ các câu hỏi video khác, hoặc là từ game. Thì mình nói rồi, mình không thể làm video Q&A dưới dạng trực tiếp được, tại vì lỡ có nói cái gì đó nó không đúng thì nó cũng hơi mệt. Và để trả lời câu hỏi của các bạn mình cũng cần một thời gian để mình ngồi suy nghĩ, chứ không phải là mình đọc cái mình trả lời được luôn. Bạn xem video thì mình cắt ghép thì các bạn có thể thấy là mình trả lời luôn, nhưng mà mình sẽ phải nghĩ một lúc ấy để trả lời sao cho nó hợp tình hợp lý, chứ nói linh tinh là không có được. Trung bình các video anh phải quay tới mấy video mới đăng được. Khi nào make cho ra những robot và vũ khí mới? Cái câu thứ nhất là trung bình một video mình quay mất thời gian bao lâu. Ví dụ là những cái combo mà khỏe á, những combo mà khỏe, ví dụ như cả Panther bắn tỉa em chẳng hạn. Đấy, những combo mà nó kiểu nó rất là dễ dàng ấy, thì mình chơi tầm vài ba trận thôi là được. Còn những kiểu combo mà nguy hiểm ấy, ví dụ như kiểu mà Stalker bây giờ mà chơi cận chiến chẳng hạn, thì có khi mình mất cả một buổi sáng mình quay. Còn cả một buổi sáng bao nhiêu trận thì nói thật là mình chả đếm được, có khi đến 50-60 trận cũng nên ấy, mệt lắm các bạn ạ. Nó khó lắm, nó vào nó cứ bị hạ luôn. Hoặc là
mấy cái nói chung là những cái combo mà nó không hợp lý á, mấy cái combo mà không hợp lý á, quay lâu lắm mệt, nhiều lúc phát nản đi được ấy. Nhiều lúc cảm giác mình tự hỏi là không biết mà mình đang làm cái gì nữa, không biết là tại sao mình phải làm cái này nữa, và đến lúc hoàn thành được thì lại rất là vui, đến lúc hoàn thành được thì rất là vui. Hoặc là nói đâu xa những cái thử thách nhé, những cái thử thách mà 1 tiếng đấy, mình thì mình định quay là một video nó hoàn thành cho các bạn xem, nhưng mà mình nghĩ là nếu mà quay như vậy ấy, thì bao nhiêu cái cảm xúc của mình, vui buồn tuyệt vọng các thứ mọi người không biết ấy, thì nó cũng không thú vị. Thế nên là mình đã quyết định là mình để hẳn video 1 tiếng để các bạn thấy rằng là lúc đầu thì nói năng nó rất là hứng khởi, nó rất là vui vẻ, nhưng mà càng về sau nó oải, rồi nó nản, rồi nó chán, để mọi người thấy là nó có những cái cung bậc cảm xúc như vậy. Chứ còn kiểu nếu mà quay chọn ra một trận thành công rồi cắt cho các bạn xem ấy, thì đôi khi mọi người cũng chả biết cái gì cả, mọi người kiểu dễ quá, cũng nhạt nhẽo không có gì. Nên mình thấy là những cái video 1 tiếng ấy là những cái video các bạn có thể thấy được cái sự chân thật khi mà mình bị hỏng. Đấy, tất nhiên là nó không phải là tất cả những cái video 1 tiếng nó là những cái video được cắt ghép rồi, chả qua là những cái cảm xúc của mình nhiều quá nên mình để nó thành 1 tiếng thôi. Chứ còn mà nói đúng ra nó phải 3 tiếng các bạn ạ, chứ không phải 1 tiếng đâu. Đấy là mình gửi câu trả lời đến bạn Khang nha. Còn về cái câu thứ hai là khi nào make cho ra robot cả vũ khí mới thì bạn cứ đăng ký kênh mình, khi nào có thì mình lại thông báo thôi. Tiếp là bạn Tâm bạn ý bảo là em có duy nhất một câu hỏi về cối tên lửa 12 ở phiên bản hiện tại. Theo anh đánh giá thì nó còn tốt để chơi trong map rộng hay chơi không còn như trước nữa? Về câu này thì mình thấy là chắc chắn là nó yếu hơn trước rồi, mà còn đáng chơi không thì vẫn đáng chơi bạn ạ. Tại vì bây giờ mod trên bot nó giảm nhiều rồi, vẫn chơi thoải mái. Còn về kiểu vào một turn xả đầu tiên mà được triple kill hoặc là quadra kill hoặc là mega kill như ngày xưa thì khó hơn. Đấy, nghĩ là phải cần 2 turn. Hầm của em có một cái ghép tăng bán kính nổ cối tên lửa 12 và đã nâng lên 4 sao, thì theo anh em có nên đầu tư Guardian đôi cối không? Mong anh trả lời trong một video không xa. Chúc anh buổi trưa vui vẻ. Bạn lại không nói là độ hiếm của cái ghép ý là gì nhỉ? Nếu mà cái ghép chỉ có xanh thôi ấy, thì cái việc đầu tư nó cũng không được có lợi cho lắm. Bây giờ nếu như mà cái ghép của các bạn không ngon ấy, thì các bạn nên chơi cối lựu đạn, thì nó cũng rất là tuyệt vời các bạn ạ. Tại vì cối lựu đạn nó cũng giúp các bạn dễ có những cái điểm hạ gục sau lưng ấy. Thì đó là câu trả lời của mình nhé. Thế còn nếu như bạn Tâm có cái ghép ngon ấy thì bạn chơi cối. Còn nếu mà cái ghép của bạn chỉ toàn cái ghép xanh thôi thì hãy cân nhắc bạn Tâm nhá. Tiếp theo chúng ta sẽ có bạn Huy. Bạn ấy hỏi là một đâu là make yêu thích nhất. Cái này mình vừa nói rồi. Con nào bây giờ mình thấy là con nào cứ chơi hay là hay ấy, chứ mình cũng không có cái sự yêu ái nhất cho con nào cả. Đâu là vũ khí khiến anh khó chịu ức chế? Vũ khí khiến mình khó chịu ức chế thì có khẩu Disruptor này và khẩu súng keo, là 2 khẩu hiện tại mình thấy rất là khó chịu. Disruptor cả súng keo nhá. Đâu là avatar Palace anh thích nhất? Thích nhất thì là cái con phi công bắn tỉa đấy, mình vẫn đang để ấy. Đây, nhìn nó bí hiểm, nó bí ẩn, nó nguy hiểm ấy. Cái con phi công mình vẫn để ảnh trong game của mình đấy. 20k sát anh không sâu mặt thì 100k sát anh có sâu hay không? Cái này mình vừa nói rồi, là cũng không hẳn là đến cái mốc nào cả. Kiểu mình cứ nghĩ là thời điểm nào mình cảm thấy thích hợp, mình lộ mặt thì mình lộ mặt thôi, nó cũng không có gì cả. Như mình nói nhiều lần rồi là đây không phải là mình là kiểu là giả vờ bí ẩn để cho các bạn thắc mắc cái gì đâu. Chẳng qua là mình thấy là cái thông tin cá nhân của mình bây giờ AI các thứ nó ghê lắm các bạn ạ. AI bây giờ nó ghê lắm, nên là mình rất là quan ngại về cái vấn đề lộ nhiều thông tin cá nhân. Chứ mình cũng chả có cái là chiến thuật là gây cái sự bí hiểm tò mò gì cho các bạn đâu. Có thể là các bạn mà nhỏ tuổi quá thì các bạn vẫn không hiểu, nhưng mà ví dụ bây giờ mà tầm các bạn đi làm hoặc là các bạn đang là sinh viên của trường công nghệ thông tin nào đó thì các bạn cũng hiểu là cái vấn đề an toàn nó bây giờ nó cần được nâng cao, nó không kiểu ấy được. Mình cũng không dùng bất kỳ một cái app chụp ảnh nào nhận diện khuôn mặt nhá. Đấy, mình chỉ dùng cái chụp ảnh có sẵn ở trong máy thôi, không dùng bất kỳ một cái app nào mà nó có thể quét, nó có thể là kiểu thêm những cái phụ kiện vào mặt của các bạn ấy. Thế ví dụ kiểu là chỉnh mặt thành hoạt hình hay là gắn tai, gắn các thứ, mình không dùng thế. Tại vì những cái ý nó đều thu thập cái dữ liệu cá nhân của các bạn hết. Sau này có lỡ gì mệt lắm. Mình không muốn có những cái sự bất cẩn như vậy.
Ấn tượng đầu tiên của anh về Make Arena, một câu hỏi rất là hay. Một câu hỏi rất là hay của bạn Huy. Ấn tượng đầu tiên thì nói thật là game khá là trẻ con, đồ họa hoạt hình. Cái lần đầu tiên mình thấy là quảng cáo trên Facebook ấy, một video quảng cáo trên Facebook. Mình nhớ đó là có bản đồ tàu bay chở hàng này, cả bản đồ sa mạc này. Quảng cáo ở trong ý là con Killshot. Thì mình thấy là đồ họa nó khá là trẻ con, nó khá là hoạt hình, nhưng mà mình lại thấy gameplay tốt, gameplay ok, ấn tượng thì là mình chơi. Còn về mà mặt đồ họa cái thời ý thì mình thấy là như vậy, hoạt hình và có mang thiên hướng gọi là trẻ con. Nhưng mà bây giờ thì khác rồi, bây giờ thì quá là ngon luôn. Tại sao anh lại đặt tên kênh là PC Gaming và tại sao lại đặt tên nick là game là Sao AV Channel? Tuy rằng bạn Huy là một bạn có huy hiệu fan cứng, có một cái trái tim trắng viền màu tím, nhưng mà có vẻ như là bạn Huy không xem nhiều video của mình. Tại vì nếu mà là fan cứng thì sẽ biết câu này. Mình đảm bảo một bạn fan cứng thì sẽ biết câu này. Còn bạn nào fan cứng mà không biết câu này thì chứng tỏ là bạn ý tương tác với mình quá là hời hợt luôn. Cái tên kênh ấy, cái tên kênh thì là tên của mình. Đấy, tên kênh là tên của mình. Tên của mình viết tắt, đấy là tên của mình. Còn tại sao đặt tên nick game là Sao AV Channel? Thì đây chính là kênh của mình, Sao AMV. Thì đó chính là cái khởi nguồn của việc là mình đã đặt cái tên kênh là Sao AV Channel. Tại sao là như vậy? Bởi vì mình là một người rất là yêu thích anime. Tất nhiên các bạn sẽ hỏi là anh là Weibo à, rồi thế nọ thế kia đúng không? Nhưng mà anime của mình nó khác với cái anime mà thế hệ bây giờ các bạn đang xem. Thế hệ bây giờ các bạn đang xem ấy, toàn là mấy cái kiểu anime gọi là kiểu sao nhỉ? Học sinh chuyển trường xong rồi tự nhiên một đống gái theo rồi là yêu đương nhăng nhít. Mình thấy nó chả ra làm sao cả. Mình hướng đến những cái bộ anime nó có nhiều ý nghĩa và nó có phải gọi là truyền nhiều cái cảm hứng cũng như là cái năng lượng tích cực cho cuộc sống. Đấy, thực sự như vậy. Ví dụ một cái nhá. Một bộ mới nhất ở thời điểm năm vừa rồi, đó là bộ Khi nàng thơ yêu, phải không nhỉ? Khi nàng thơ yêu, Jose, Khi nàng thơ yêu thì phải. Thì bộ này mình thấy nó có ẩn dụ một cái hình ảnh rất là đẹp, đó là đôi cánh. Đôi cánh ở đây muốn nói là về nỗ lực của mỗi con người trong cuộc sống. Phim thì có hai nhân vật, các bạn có thể thấy mình đang để ảnh ở đây, người ta đang hôn đúng không? Thì nhân vật nữ bị liệt hai chân từ nhỏ này, còn nhân vật nam là một người rất là bình thường, có một cái tương lai rất là sáng lạ, học gọi là rất là giỏi, rất là thông minh, chuẩn bị có một cái suất học bổng để đi du học bên nước ngoài. Đấy, cuộc đời rất là tươi đẹp, rất là perfect luôn, nó không có cái gì cả. Thì anh bạn này có một cái là kiểu đang là sinh viên mà, nên là hơi nghèo, đang phải đi kiếm tiền. Thì cái người bà ngoại của nữ chính này có tình cờ gặp anh bạn này khi mà kiểu đang đưa cái cô gái này đi, cho mình gọi là em nhá, đang đưa cái em này đi dạo ấy, đẩy trên xe lăn ấy. Tại vì cái em này bị liệt mà, đẩy trên xe lăn thì vô tình đến một con dốc thì bị đụng, bị người khác va vào, thế là cái bà ấy buông tay ra, thế là cái xe nó bị lao xuống dốc ấy. Các bạn biết rồi, một cái cảnh mà người ngồi trên xe lăn mà lao xuống dốc là rất nguy hiểm đúng không? Thì nhà nam chính của chúng ta đã chạy ra và ôm kịp và đỡ nữ chính. Thế là bà ấy nhìn cái thanh niên này, bà ấy bảo là kiểu cũng phát hiện ra là thanh niên nghèo ấy, thì bà ấy bảo là đến chăm sóc cho cháu của bà ấy một thời gian, tại vì bà ấy cũng già rồi, bà ấy không có sức để chăm ấy. Thì thanh niên này đang thiếu tiền quá, mà lại cần lương cao ấy, thì đến dần chăm thì lúc đầu là kiểu hai người xa lạ ấy. Mà các bạn biết rồi, một người khuyết tật thì người ta mang trong mình cái mặc cảm này, cũng như là cái nỗi đau đúng không? Nó giống như kiểu một cái câu nói là khi mà bản thân đã đau rồi ấy, thì làm gì có thể nghĩ đến cái nỗi đau của người khác đúng không? Bản thân các bạn đang chịu một cái nỗi đau rồi thì khó lắm mà các bạn lại có thể cảm thông cho nỗi đau của người khác. Cái điều đó là điều rất là dễ. Thì cô gái này đang bị tàn tật đúng không? Thì cái tính tình nó rất là khó tính luôn á, không thể nào gọi là ôn hòa hiền hậu được. Sau một thời gian cái thanh niên này chăm sóc ấy thì cũng kiểu khó chịu ấy, kiểu sao lại có một cái cô nàng mà lại khó đanh đá như vậy. Thì rất nhiều những cái lần cãi vã, thì sau những cái lần như vậy thì cố gắng hiểu nhau hơn. Trong một lần nữ chính thì có cái ước mơ là đi ra biển ấy, tại vì hồi nhỏ được đi ra biển
cùng cha của cô ý, thì cô ý có ước mơ như vậy. Thì sau một lần hai người cùng đi ra biển ấy thì còn nói kiểu là thanh niên này sẽ quyết định ra nước ngoài, không ở đây nữa. Thì nữ chính cũng có hơi buồn và bỏ về. Thì trên đường đi xe lăn một mình á, đần xe lăn một mình thì nó mắc ở một cái vạch giảm tốc, cái gờ giảm tốc, thì mưa, tầm nhìn khó, thì là có một cái ô tô đi đến chuẩn bị đâm, thì là nam chính ra đỡ cho, và kết quả là thanh niên này cũng bị liệt, không gọi là liệt tạm thời thôi, thì suy sụp, rất là suy sụp, tại vì cái con đường học hành các thứ đang rất là sáng lạng, để được du học các thứ, học bổng các thứ, người bây giờ liệt nằm một chỗ luôn ấy, kiểu mọi thứ sụp đổ hết mà. Thì lần đầu tiên thanh niên này cảm nhận được cái nỗi đau của nữ chính này, thì dần dần là, nhưng mà kiểu vẫn suy sụp lắm, không ấy lên được. Đấy, xong rồi nữ chính thì rất là giỏi viết truyện nha, rất là giỏi viết truyện, thì có viết một câu chuyện trong cái thư viện cho bọn trẻ con, nói về đôi cánh. Thật ra cái chuyện này nó cũng gần giống như kiểu nàng tiên cá ấy các bạn. Nàng tiên cá khi lên bờ thì để đánh đổi mọi thứ để lấy đôi chân, cuối cùng biến thành bọt biển, đúng không? Cô gái này cũng viết một câu chuyện là về một cái anh chàng thiên thần có đôi cánh, thì đã đánh đổi đôi cánh để cứu mạng cô gái. Tuy nhiên mọi thứ sẽ không kết thúc gọi là buồn tẻ như vậy, mà khi mà mất cái đôi cánh về vật chất ấy, cái đôi cánh sau lưng mà giúp chúng ta bay ấy, thì cái anh chàng này lại có một cái đôi cánh khác, đó chính là một nửa của mình, một nửa người mình yêu thương, chính là cái đôi cánh mạnh mẽ nhất để giúp anh ấy có thể vượt qua mọi thứ. Đấy, mình thấy là tất nhiên là hơi lạc chủ đề một chút xíu, nhưng mà mình muốn kể cho các bạn hiểu là bây giờ các bạn mà thấy nếu mà một ai đó mà nói thích anime ấy, mọi người đừng nói vội là người ta weeaboo hay thế nọ thế kia, nó khác lắm, nó có nó khác lắm, nó không giống như bây giờ các bạn đâu. Mọi người bây giờ xem anime toàn kiểu là một học sinh chuyển trường, hoặc là học sinh bá đạo cái gì đó, rồi bao nhiêu gái quay quanh rồi thế nọ thế kia. Mình nói thật là mình không có nuốt nổi mấy cái bộ ý đâu, nó buồn cười lắm, thực sự nó không hợp cái khẩu vị của mình chút nào cả. Mình luôn luôn có muốn những cái bộ mà nó có nhiều ý nghĩa, và những cái ý nghĩa nó giúp chúng ta có thêm nhiều cái góc nhìn trong cuộc sống. Tất nhiên nó chỉ là một bộ anime thôi, nhưng mà các bạn có thể nói này, các bạn hiểu hơn là một bộ phim bên Hollywood chẳng hạn. Đấy, một bộ phim nó kinh phí mấy tỷ đô chắc các thứ, rồi nó gây ra cái sự lan tỏa đến mọi người, thì mọi người có thể hiểu là anime nó cũng vậy, nó cũng có những cái giá trị của nó mang đến cho những cái người cảm nhận thấy những cái nỗi đau, những cái mất mát, những cái thứ mà người ta cảm thấy là ngoài đời này cũng gặp này, và người ta có thể là sống tốt hơn khi mà trải qua những cái bài học đó. Nhiều bạn bảo là đôi khi thấy anh tâm sự ghê quá, em thì em còn nhỏ, em chả hiểu cái gì. Thì mình cũng nói thêm cái này nhá, có những thứ mà các bạn không cần chính các bạn phải trải qua, không cần có những thứ mà chính các bạn cần trải qua mà các bạn mới hiểu được, mà các bạn có thể nghe người khác kể là các bạn cũng hiểu được phần nào. Mình nói như kiểu người ta tuyên truyền về phòng chống những cái chất kích thích chẳng hạn, đâu phải các bạn cứ phải hít để các bạn hiểu là nó gây cho tôi ảo giác, rồi nó khiến cho tôi gọi là gia đình ly tán nọ kia đâu. Các bạn có thể xem những cái video, xem những cái nạn nhân, những cái gọi là con bệnh của những cái thứ đó, rồi các bạn tự né tránh, chứ không nhất thiết là các bạn cứ phải thử thì các bạn mới hiểu được. Về những cái mà mình kể cũng vậy thôi, những thứ mà mình trải qua thì không phải là các bạn cứ phải trải qua thì các bạn mới hiểu, và nghe mình nói tâm sự thì nó cũng có một cái phần nào đó nó giúp các bạn suy nghĩ nhiều hơn. Rồi, câu hỏi về tên kênh cũng như là tên game của mình thì kết thúc ở đây nhá. Lúc Make Arena công nhận anh làm content creator của họ là khi nào? Thì đây, các bạn có thể thấy là từ video số 76 là video chính thức mình trở thành người tạo nội dung của Make Arena. Đấy, 76 video, sau 76 video thì mình đã trở thành người tạo nội dung chính thức. Các bạn nhận diện bằng cách đó chính là cái dòng này. Đấy, mình đã ghi là mình hiện tại đã trở thành nhà sáng tạo chính thức của MA nhé. Đây, chính là cái video này. Thật ra là trước cái video này mình đã được người ta viết thư hợp tác rồi, nhưng mà bạn ý bảo là khi nào chính thức được công nhận ấy, thì mình nghĩ là video này. Tại vì video này mình đã được cung cấp những cái thứ mà những người tạo nội dung mới có ấy.
Thì đây chính là cái video mà mình được công nhận trở thành một người tạo nội dung chính thức nhá. Sau 76 video. Theo anh, Make Arena và game kia cái nào đáng chơi hơn về mọi mặt? Thật ra đây là một cái câu hỏi nó mang cái thiên hướng gọi là khá là nhạy cảm và mang nhiều cái sự tranh cãi. Tất nhiên là mình làm về game này thì mình sẽ nói game này đúng không? Chẳng nhẽ mình lại nói game kia. Nhưng mà với phương diện là một người chơi nhá, một người khách hàng ấy, một người chơi á, không nói đến không, với phương diện một người cày chay đi, mình không nạp game nên mình không dám nói là người khách hàng nữa. Với phương diện người cày chay đi thì mình nói là người cày chay nhá. Với phương diện người cày chay á thì chắc chắn là game này đáng chơi hơn. Nên mình mạnh mồm nói thẳng một câu là như vậy, mình chả phải ngại. Đấy, mình nói thật. Anh có thể làm một giải solo giữa các clan không? Nếu không được thì anh có thể thêm một series cày full skin tương lai vàng. Em sẽ chờ anh làm cho anh sớm 100k sub. Rồi, về việc gọi là solo giữa các clan thì mình không có thời gian để làm mấy cái này đâu. Và hơn hết là cái việc solo này thì tìm những cái clan cân bằng sức mạnh ấy, nó cũng mất nhiều thời gian các bạn ạ. Nó mất thời gian lắm, mình không làm được mấy cái giải kiểu này đâu, mất thời gian cực kỳ luôn đấy. Mình thì nói chung là hiện tại không làm được. Còn về series để cày skin tương lai vàng thì cũng mệt lắm bạn ơi, mệt lắm, ngày nào cũng ngồi cày thì hục như vậy chả gì. Kênh của mình là muốn mang đến những cái thứ để giúp người chơi tốt hơn. Còn ví dụ mà gọi là để cày cuốc khoe thành tích ấy, nói thật là kênh của mình cũng không phù hợp cho lắm. Nó mất nhiều thời gian và khán giả không thích đâu. Không ai rảnh đâu mà ngày nào cũng gọi là cứ nhìn mình cày để nhận skin tương lai vàng cả, nó rất là mệt. Ví dụ là ngày mai sau game có rank đi thì mình có thể là cày lên rank cao nọ kia cho các bạn xem cho thấy nó vui, chứ còn bây giờ mà ngồi cày skin thì mất thời gian lắm bạn ơi. Thì đó là câu hỏi của bạn Huy nhá, những câu hỏi rất là hay và mình cũng mất khá là nhiều thời gian cho những câu hỏi này. Rồi tiếp theo của bạn Hunter, bạn ấy hỏi là thấy ngoại hình con robot nào là đẹp nhất ở thời điểm hiện tại. Mình nghĩ là Seeker là con robot mình thấy ngoại hình mặc định đẹp nhất, đó chính là Seeker. Ngày trước thì là Red Dog nhưng mà bây giờ chắc chắn là Seeker. Bạn user gì đó, nếu anh là AD game thì anh muốn game đi theo con đường như thế nào? Cũng là một câu hỏi hay. Câu hỏi này hay nhưng mà nó cũng khó, tại vì nó còn liên quan đến rất là nhiều thứ. Một công ty game nó có rất nhiều bộ phận các bạn ạ. Phòng phát triển rồi phòng kế hoạch rồi phòng marketing các thứ, nó nhiều lắm. Đây là một cá nhân mình thì không thể nào nói là game mình muốn đi theo hướng nào được. Nhưng mình có thể khẳng định là những cái hướng đi ở bây giờ mà game đang đi á, là những hướng đi đúng và là những hướng đi tốt. Nó chiều lòng được cả dân nạp cũng như là dân cày chay. Thì mình thấy là ở thời điểm hiện tại là rất là tuyệt vời rồi. Game biết lắng nghe là mình thấy hướng đi bây giờ là rất là tuyệt vời rồi. Câu hỏi của bạn là Quy, bạn ấy hỏi là giữa 4 vai trò anh thích nhất là vai trò nào? Thích nhất thì mình nghĩ là trinh sát, mình thích nhất là scam ấy, thì mình thích nhất nhanh nhẹn này, bí ẩn này, nguy hiểm này, đó. Còn vai trò tiếp theo mà mình cũng muốn nói để các bạn nghe đó chính là mấy con có khiên. Ở đây mình không nói là đỡ đòn, tại vì Panther không phải đỡ đòn ấy. Đây mình muốn nói là những con có khiên cũng được mình rất là yêu thích. Tiếp theo chúng ta có câu hỏi của một bạn fan cứng nữa, đó là chính là bạn Yourself. Bạn ý có chúc mừng mình 20.000 người đăng ký và cũng có đặt ra cho mình 4 cái câu hỏi. 4 cái câu hỏi như sau. Đầu tiên là cái skin mình yêu thích nhất. Cái này mình không trả lời được, nhiều skin mình yêu thích quá. Tiếp theo là cái khẩu vũ khí cận chiến nào mình yêu thích nhất. Ember Gun là khẩu cận chiến mình yêu thích nhất. Tiếp đến là câu bạn ấy hỏi là cái loại robot cũng như là vũ khí mà mình yêu thích là gì. Thì vừa nãy mình cũng có nói rồi đúng không, là mình thích con trinh sát cả mấy con có khiên. Còn về vũ khí mình yêu thích nhất thì là những cái vũ khí có bán kính sát thương là mình rất yêu thích. Những cái ý có bán kính sát thương mình yêu thích cực kỳ luôn đấy, nó khó nấp, rất là yêu thích luôn. Tiếp theo là bạn ý hỏi mình có Discord không để giao lưu rồi là cũng như là tuyển mộ thành viên trong clan ấy. Thì nói thật là mình có, nhưng mà cái Discord của mình chỉ để dùng để bàn giao họp công việc thôi, chứ mình cũng không muốn phát triển nhiều về cái vấn đề giao lưu bên Discord. Tại vì mình cũng không có nhiều thời gian ấy, sợ các bạn có cái gì bất đồng các bạn chửi nhau ở trong ý thì mệt lắm. Mình không muốn là như vậy. Đấy, mình không muốn là chịu trách nhiệm về việc
quản lý các bạn lời lẽ ra sao á, mình không muốn đâu. Các bạn có thể lập những cái nhóm Zalo gì, các bạn giao lưu Facebook gì thì tùy. Còn mình thì không muốn là tạo nhóm đâu, nhiều khi có những cái vấn đề khó xử lắm. Mình không muốn cứ phải làm cái cán cân để xử lý cho các bạn đâu, nên là rất tiếc là cái này mình không có công khai được nha. Cảm ơn bạn đã đặt ra câu hỏi cho mình. Bạn ý có bảo mình là sớm đạt nút kim cương như này. Rồi thì mình sẽ cố gắng hết sức để mơ thấy cái nút ý nha. Nhất là bạn Khang, bạn ấy có đưa ra một số câu hỏi. Anh có phải gay không? Cạn lời luôn. Chắc chắn rồi, mình không phải gay, mình là một người con trai bình thường. Anh có Ni chưa? Ni là gì mình không biết nha. Tại sao anh lại làm về game Macarena? Chúc anh một ngày đầy sức khỏe. Tại sao mình lại làm về game Macarena? Trong quá khứ cái này mình nói một lần rồi, nhưng mà lúc đó chắc là 8.000 sub thì phải. Bây giờ mình sẽ nói lại nhá. Là sau một quãng thời gian nghỉ chơi game kia và muốn tìm kiếm một con game khác tương tự thì cũng có một con game là BOT, cái gì Battle Titan gì ấy nhỉ, mình không nhớ tên nữa, chỉ biết tên viết tắt nó là BOT thôi. Cái gì Battle Titan không biết nữa, không nhớ rõ tên nữa. Nhưng mà game ấy có một cái là nó khó hiểu quá các bạn ạ. Cái thứ nhất là robot nó không đẹp nhá. Cái robot nó mang cái thiên hướng gọi là thực tế, gọi là đồ họa thực tế, game mobile thôi, nhưng mà mình đánh giá là nó theo cái phong cách gọi là thực tế, nhưng mà mình không thích cái nét đẹp ý, mình nghĩ là nét đẹp nữa theo cái phong cách gọi là phim ảnh ấy mình thích hơn. Đấy, thế là mình vẫn tìm một con game về robot với cái cơ chế gọi là cũng đi chiếm cột, đi bêm nhau ấy. Thì cái hôm mình có thấy cái quảng cáo MA trên Facebook như mình nói rồi ấy, ấn tượng đầu tiên là game hơi hoạt hình và hơi trẻ con, nhưng mà mình thấy gameplay cũng rất là tuyệt vời. Nhưng mà mình có thử tìm kiếm trên YouTube xem là có kênh nào làm về game này hay không ấy, để cũng xem qua là nó có gì thú vị hơn không. Tại vì một cái video quảng cáo trên YouTube nó chỉ bắn nhau bằng thôi, mình cũng không biết gì nhiều ấy, không biết là game có pay to win hay không ấy để mình quyết định chơi ấy. Nhưng mà tìm trên YouTube thì chỉ toàn là những cái video các bạn ý quay lẻ tẻ các bạn chơi thôi, và nó rất là mờ các bạn ạ, độ phân giải kém lắm. Xem video thì có những cái tạp âm nó cứ xào xạc ấy, nó cứ rè ấy. Nên mình bảo chả có cái kênh nào làm về cái game này nhỉ, hơi chán nhỉ. Thế là mình bảo là thế là mình làm đi, tại vì mình chơi mình thấy nó cũng ok mà. Thế là mình làm đi, nó cũng tương tự với cái game kia, rất là dễ chơi thôi. Với cái kỹ năng của mình đã tích lũy được từ game kia thì với mình quá là bình thường, nó cũng không có gì cả. Thế là mình cứ làm video thì dần dần mình càng chơi thì mình lại càng thấy được là game nó có những cái sự khác biệt, nó có những cái điểm thú vị, và càng chơi mình thấy rằng là đây chính là con game thay thế, đây chính là con game mà giúp mình rũ bỏ đi được những cái thứ ở quá khứ, rũ bỏ đi được những cái thứ mà cái game kia nó đã để lại cho mình. Nên mình quyết định mình tạo nội dung vào game này. Và rất may mắn hôm nay mình đã được ngồi đây nói chuyện với các bạn dưới vai trò là một người sáng tạo nội dung chính thức. Đấy, một người sáng tạo nội dung chính thức chứ không phải là một người tạo nội dung tự do của trò chơi. Thì mình thấy là đó quả là một cái nhân duyên rất là tuyệt vời các bạn ơi. Chắc là trả lời thêm nhỉ, tại sao làm thì mình muốn rằng là các bạn mà đọc trong phần giới thiệu kênh của mình ấy, mà đọc từ hồi xưa, các bạn sẽ biết một cái lý do từ hồi xưa mình làm kênh này để làm cái gì. Còn ở thời điểm hiện tại thì mình làm kênh này vì muốn phát triển cộng đồng MA tại Việt Nam. Để muốn những bạn nào mà có sở thích về robot như mình ấy, thì các bạn có một con game tốt để các bạn chơi. Thì chia sẻ với bạn Khang là như vậy nhá. Tiếp là bạn Caplay Plan Zombie chắc là game ý rồi. PC có người yêu chưa ạ? Vừa nãy thì bạn ấy hỏi con Ni thì mình nói là không biết Ni là gì đúng không? Bây giờ bạn này ghi hẳn ra là có người yêu chưa ạ? Có hay chưa nhỉ? Chính bản thân mình cũng chẳng biết nữa. Khá là khó hiểu nha. Khá là khó hiểu các bạn ạ. PC có bỏ qua câu này cũng được. Mình hiểu nè. Mình hiểu mà. Ok bạn ơi. Câu thay thế, mục tiêu của PC trong sự nghiệp làm YouTube là gì ạ? Mục tiêu Mục tiêu của mình là luôn luôn có ý tưởng. Và đó là những cái ý tưởng mà cuốn hút khán giả của mình. Đấy là mục tiêu của mình. Chứ mình không có mục tiêu là phải 100.000 sub, phải 200.000 sub, phải 50.000 sub. Đấy, cái mục tiêu của mình là như vậy. Có thể là từ hôm nay trở đi nhá, từ hôm nay trở đi mà kênh của mình chỉ có 20.000 sub cũng được. Nhưng mà mỗi cái video mình tạo ra mà cứ gọi là
có rất nhiều người xem thích thú, thì mình thấy như thế đó cũng là một cái mục tiêu rất là tuyệt vời rồi. PC nghĩ bao giờ Mac sẽ đưa game trở lại CH Play trên nền tảng Android. Bây giờ hiện tại thì chả có hy vọng gì hết á, không có hy vọng gì. Khó quá, tại vì bên đất nước của họ mình thấy lại đang lục đục chiến tranh á. Chả biết là họ có giải quyết được vấn đề này không nữa. Mình thấy nhiều game sẽ phải hợp tác với một cái bên công ty ở Việt Nam mới được. Còn không thì mình cũng chưa thấy có cái lối đi nào sáng lạng về việc nó sẽ quay trở lại CH Play cả. Nhưng mà không sao, việc các bạn dùng APK Pool thì nó gây cản trở về nạp game thôi. Còn những cái trải nghiệm khác mình thấy vẫn ok. PC nghĩ bạn này chắc là người miền Trung à? PC nghĩ bản đồ mới sẽ thuộc thể loại rộng lớn hay nhỏ? Thì câu này bạn ý bình luận từ lúc chưa có bản đồ mới á. Bây giờ chắc chắn là bạn ý biết câu trả lời rồi đúng không? Được 20.000 người đăng ký thì có làm sự kiện gì đặc biệt ăn mừng không? Đúng là 20.000 người đăng ký nó một cái mốc lớn trong bản thân mình và cũng như là về cái tựa game robot. Nhưng mà hãy nhìn nhận đi là 20.000 về một người làm YouTube ấy, nó chỉ là một cái đinh thôi. Nó là một cái đinh rất là nhỏ. Nó là một cái đinh rất là nhỏ nên mình cũng chưa có cái gì là quá là tự hào về bản thân mình cả. Nếu mà sau này mà mình may mắn mình được nút bạc, thì mình nghĩ là mình sẽ làm một cái gì đó nó mang cái thiên hướng ý nghĩa hơn. Chứ còn bây giờ 20.000 thì bản thân mình cũng thấy vui rồi, cũng thấy cái sự cố gắng của mình về một cái tựa game robot này là tuyệt vời rồi. Nhưng mà so về mặt bằng chung của một người làm nội dung ấy thì 20.000 đối với mình nó cũng chưa phải cái gì đó để mình quá là tự hào về bản thân cả. Nên là mình ở thời điểm hiện tại 20.000 cũng chỉ biết cảm ơn các bạn thôi. Ngoài Pacific Rim thì PC có thích phim nào không? Mình thích là Công viên Kỷ Jura. Đấy cũng là một phim mình rất yêu thích. Tất nhiên là một thằng con trai thì sẽ yêu thích robot này, khủng long các thứ đó. Nên là những cái phim về những cái đề tài ấy thì chắc chắn rồi, mình cũng rất là thích. Nhưng đó chỉ là gọi là xem thì thích thôi, chứ còn cũng không đến nỗi là mình cứ phải gọi là tìm hiểu rồi chờ đợi gì cả. Cái sở thích số 1 của mình vẫn là anime. Đấy là chính là sở thích duy nhất của mình. Mình có thể là ngồi đợi ngóng từng tập nó ra. Chứ còn mấy cái phim kia thì kiểu xem thì cũng vui cũng hay đấy, nhưng mà không xem thì mình cũng chả sao cả. PC không trả lời cũng được, mình cũng không muốn hỏi nhiều thêm đâu. Rồi, cảm ơn bạn Caplay đã đặt ra những câu hỏi cho mình nha. Nhân tiện là ảnh của bạn cũng rất là đẹp á. Tiếp một bạn nữa cũng tên là Huy Khang Trần. Bạn ấy hỏi là anh thích vai trò nào? Mình trả lời rồi này. Anh thích loại hệ vũ khí nào? Mình cũng trả lời rồi. Anh thích robot nào? Mình nãy trả lời rồi. Anh đã từng nghĩ và vẽ ra một con robot anh tự tạo chưa? Chưa bạn ơi. Mình chưa nghĩ ra con nào mà mình tự tạo ra cả. Câu 4 thì em có. Mình biết là trên kênh nhiều bạn có rất nhiều ý tưởng về những con robot và các bạn cũng vẽ ra giấy rồi, mình thấy rất là đẹp. Còn mình thì mình cũng không có ý tưởng gì về cái việc ấy cả, nên là mình cũng chả được. Nhưng mà mình thì vẽ đánh giá là cũng khá là đẹp. Đấy, khá là đẹp. Ngày xưa mà không ấy thì chắc là cũng thi trường kiến trúc rồi đấy. Nhưng mà số phận đưa đẩy. Thôi, chả sao cả. Tất cả đều là nhân duyên. Câu cuối, anh ghét robot nào, vai trò nào, vũ khí nào, loại nào? Ghét á? Cái này vừa nãy mình cũng trả lời rồi mà. Ghét thì mình ghét mấy cái dòng bán kính. Mình thích thì mình cũng thích, nhưng mà mình ghét thì mình cũng ghét. Tại vì mình ghét khi mà mình đối đầu ấy, mình không né được. Còn mình thích là khi mình có mình bón hành cho người ta thì mình lại thích. Còn về robot thì cũng thế, thì mình cũng ghét mấy con trinh sát, mấy con có khiên. Thì nói chung là mấy con nào mình thích thì mình cũng ghét. Thích là bản thân mình có này, còn ghét là ghét đối phương có. Nó đơn giản là như vậy bạn ơi. Cảm ơn anh đã chơi NTV. Ok bạn nha. Tiếp theo là bạn Giang. Bạn hỏi em có một số câu hỏi được không anh? Thì cho em hỏi là anh thích dùng mic nào nhất, cũng như là điều gì đã dẫn anh đến Make Arena. Câu này mình vừa trả lời rồi nhé. Điều dẫn mình đến game Make Arena nó chỉ là một cái quảng cáo thôi. Rồi mình cảm thấy tò mò, thế là mình thử làm nội dung. Thì mình thấy hay xong thì mình cứ làm, thế là mình được viết thư hợp tác. Nó là một cái nhân duyên đúng không? Mình biết là bây giờ hiện tại có khá là nhiều bạn đang đầu tư làm về make, nhưng mà nói chung là các bạn cũng đang bận nhiều việc. Và cái việc đầu tư của các bạn nó cũng không phải là 100%, nó không thể nghiêm túc được ấy. Nên nó cũng không đi đến đâu cả. Cho dù các bạn đã được 1.000 người đăng ký rồi nhưng mà nó vẫn không thành công. Mình cũng rất là tiếc, nhưng mà nhắc lại là cơ duyên thôi. Chúng ta không có duyên thì thôi vậy chứ biết sao giờ.
Tiếp là bạn Hồng Phúc Nguyễn, một bạn fan cứng cũng như là hội viên trên kênh của mình. Cho em hỏi mấy câu sau. Anh muốn đi cùng Make trong khoảng mấy năm nữa. Khi nào game nó còn tốt đẹp thì mình vẫn làm nội dung về Make thôi. Hiện tại game vẫn đang phát triển rất là tốt. Mỗi tháng Premium gửi cho anh đồng coin là không? Tại em thấy anh lên coin chính nhanh, phụ thì lâu. Chắc chắn rồi, mình được tài trợ để mình có một cái điều kiện tốt nhất và nâng cấp đồ để làm nội dung cho các bạn. Còn cụ thể ra sao thì mình không tiết lộ được thêm nha. Thời điểm anh cảm thấy khó chịu và bực mình nhất với Make sau khi có tố cáo hack là gì vậy? Một câu hỏi rất là hay. Mình sẽ chia sẻ cho các bạn như sau về cái việc mình cảm thấy rất là bực mình. Rất là bực mình và khó chịu về việc game nó xử lý hack. Mình có nhắn tin với bên game ấy. Mình bảo là wow, cái thanh niên này sao mà hack thế này mà không xóa nick, không khóa nick đi. Thì game có bảo với mình là chúng tôi xử phạt với cái tinh thần gọi là có cái sự nhân đạo. Đấy, nhân đạo. Khi mà một người chơi phạm sai lầm ấy thì người ta sẽ được có một cơ hội để sửa sai. Và hack cũng vậy, chúng tôi muốn có một sự nhân đạo cho họ. Nếu như họ hack lần thứ nhất thì chúng tôi sẽ có thể kiểu là có cái sự nhắc nhở. Đấy, hack lần thứ hai thì chúng tôi sẽ đưa ra một cái hình phạt tương ứng. Còn tiếp tục hack những lần nữa thì chúng tôi sẽ khóa tài khoản. Thế mình bảo là thế bây giờ hack, nó là hack rồi mà lại còn nhân nhượng cái gì nữa. Mình lấy ví dụ một cái thằng cướp ngân hàng đi, thì nó đã cướp ngân hàng rồi thì nó phải bị bỏ vô tù chứ làm sao mà lại còn nhân nhượng nữa. Thì bên game lại nói với mình là ví dụ mà một người cướp ngân hàng thì anh bạn đó lại phải còn bị xem xét là cái tội trạng cướp nó có nặng nề hay không, nó có cướp nhiều cướp ít hay thế nọ hay không, rồi anh ta mới có những cái hình phạt thích đáng. Thế là mình câm luôn các bạn ạ. Mình câm luôn, mình chả biết nói gì cả. Tại vì người ta nói đúng, nên người ta nói đúng. Thì đúng là về một cái tội gì đó thì cũng phải xếp theo cấp bậc của nó là nó nặng hay nhẹ. Thì ở đây ý người ta là khi mà người ta hack ấy, khi mà có một người chơi hack ấy thì người ta sẽ xử lý theo các bước là đầu tiên là cảnh cáo này, sau rồi phạt nhẹ này, nhẹ rồi nặng hơn chút nữa, rồi nặng hơn rồi đến cấm. Thì mình thấy là wow, đó là cách người ta xử lý thôi. Người ta không muốn mạnh tay thì mình cũng chả biết nói thêm gì cả. Chắc chắn là mình sẽ rất là khó chịu. Mình rất là khó chịu, mình không phủ nhận điều đó. Mình thì luôn muốn là đã hack là xóa luôn đi, đừng có mà nhân nhượng gì nữa, mệt người lắm. Hack thì xóa luôn đi. Nhưng mà người ta lại kiểu xử lý các bước nó theo quy trình, rồi nó theo là nhân đạo các thứ này. Thôi, người ta nói đến vậy thì mình cũng chả muốn ấy nữa. Thì người ta bảo là nếu mà gặp trường hợp hack ấy thì bạn cứ tố cáo. Có nghĩa là gặp hack một lần này, quay video tố cáo này, gặp lần thứ hai lại quay video tố cáo này, gặp lần thứ ba lại quay video tố cáo này. Đấy, người ta cứ bảo như vậy. Thì người ta bảo nếu mà nhiều lần vậy thì chắc chắn người ta sẽ khóa. Còn người ta sẽ không làm theo kiểu là một phát đi luôn. Đấy, người ta muốn có sự nhân đạo. Nên là mình chả biết nữa. Mình khá là khó chịu về cái cách giải quyết này. Nhưng mà người ta nói thì mình cũng không cãi được nữa. Tại vì người ta nói nó cũng không hẳn là sai. Thì đó cũng thực sự là những cái nó hoạt động trong cái xã hội này, là có cái sự quay đầu, cho cơ hội cho người ta làm lại cuộc đời. Thì mình là chia sẻ của mình về vấn đề tố cáo hack nhé. Vật phẩm sắp bị nerf tiếp theo anh nghĩ là gì? Ôi bạn ơi, bạn đừng hỏi câu này. Nó không có cái gì là tiếp theo cả. Nó không có cái gì là tiếp theo cả. Bây giờ đếm trên đầu ngón tay đi. Trên đầu ngón tay từ hồi đến giờ mình chơi game, mình làm nội dung nhá. Mình chơi game mình làm nội dung thì mình kể này. Có siêu pháo này, có khẩu bắn tỉa em này, có siêu pháo này. Là hai cái thứ mà gọi là nặng nề nhất đi, các bạn thấy khó chịu nhất đi. Còn lại những cái thứ kia gọi là râu ria thì mình không nói nhá. Mình chỉ nói là siêu pháo này, cả bệ pháo, mình cứ nói là bắn tỉa em này, cả bệ pháo này, là hai thứ gọi là các bạn thấy nặng nề nhất đi. Mà cũng nghĩ theo một khía cạnh là nó quá là ghê đúng không? Chứ không phải là người ta nerf, người ta bán đồ mới. Mọi người cũng hiểu như vậy. Có bao giờ game nó nerf để nó bán đồ mới đâu. Chẳng bao giờ game nó nerf để nó bán đồ mới cả. Mình nói như này nhá. Cái con Mimiker mới ra đi. Con này có gì? Có một chút khiên, có một chút hồi HP, có một chút tàng hình tăng tốc các thứ đi. Thì bây giờ nhá, nếu mà nói về một nhà làm game bẩn ấy, thì người ta sẽ nerf con gì? Người ta sẽ nerf khả năng tăng sát thương của những con kia xuống 20% đi. Ví dụ con Brickhouse người ta bảo chúng tôi nhận thấy là cảm giác con này bá quá, chúng tôi giảm sát thương xuống, tăng lên còn 20%. Có nghĩa là Brickhouse khi mà bật sát thương lên chỉ tăng được 20% thôi. Tiếp theo người ta bảo là
Ví dụ chúng tôi thấy khiên Barton, rồi thấy khiên Airy, thấy khiên Sentinel, rồi thấy khiên Agent là cao quá, chúng tôi giảm xuống 50.000. Đấy, thế là khiên của con Mimicker là 60.000, thế là hơn những con kia. Thì các bạn mới hiểu được thế nào gọi là nerf để bán đồ mới. Chứ còn bạn nói cái kiểu này á, thì không ấy. Mình có thể khẳng định với các bạn là ở thời điểm hiện tại nhé, ở thời điểm hiện tại tất cả những gì game làm rất là lắng nghe người chơi, và người ta làm vì cái mục đích phát triển lâu dài, chứ người ta không nớp cái kiểu là để bán đồ mới. Trong quá trình mình làm video á, có một số bạn á, kiểu chẳng bao giờ bình luận trên kênh của mình ấy, tự nhiên nhảy ở đâu vào ấy, kêu là nó ra đồ mới, nó lại chuẩn bị nớp để nó bán đây. Mình chả biết là các bạn chơi game nào như thế thì mình không có biết, nhưng mà game này ấy, nó không có thế đâu các bạn ạ. Con nào ra phế thì sẽ được cân nhắc để sửa, nhưng mà còn được sửa hay không thì không biết. Ví dụ như Redux được tăng sức mạnh một lần ấy, nhưng mà cũng không ăn thua. Còn những con phế như con Lee Wing này, điển hình một con huyền thoại phế. Con Scorpion cũng chán. Và chúng ta hãy nhìn đến một con Azure tím thôi mà bên game cũng lắng nghe rồi sửa. Bây giờ kỹ năng rất là ngon luôn. Cái con Azure kỹ năng ngon dã man luôn các bạn ạ. Nó ngon thôi nhé luôn. Khiên ngon này, cái hình dạng khiên cũng ngon, HP khiên cũng ngon này, lắp đồ gì cũng ngon các bạn ạ. Đấy là mình cũng muốn nói với các bạn là như vậy. Nên là cái việc mà các bạn hỏi là vật phẩm gì tiếp theo bị nerf ấy, mình thấy là nó hơi kiểu nó hơi buồn cười ấy, nó cũng không biết phải trả lời nào cả. Đó là câu trả lời của mình nhé. Anh có dự định làm video không có lời thoại không? Ngày xưa thì mình làm video ghép nhạc, tại vì mình còn không tự tin lắm về cái khoản bình luận. Bây giờ bình luận rồi thì cứ bình luận thôi. Một video không bình luận người ta không xem đâu, khán giả khó tính lắm. Bây giờ cứ mở nhạc bắn thôi không xem. Có thể bạn bảo em thích lắm, nhưng mà cái thích của bạn chỉ là 1%, nó rất là nhỏ thôi. Gọi là 1.000 người thì có gọi là có 50 người đi. Chứ còn người ta luôn muốn là nghe cái người trong video người ta nói tình huống này như thế nào người ta nói, hoặc là có những tình huống mà người ta nói vui vẻ để người ta xem cho nó xả stress. Thì đó là những điều mà khán giả muốn. Chứ còn kiểu cứ bắn chơi ấy, nhiều lúc nói thật với các bạn chả nghe ra thế nào cả. Tại sao tình huống này lại bắn như này, tại sao tình huống kia lại bắn như thế, đúng không? Người nào mà kiểu người ta theo dõi rất là kỹ đi thì người ta có thể hiểu. Nhưng mà những người mà người ta kiểu người ta rất là bận ấy, người ta sẽ không thể nào người ta cắm mắt vào đấy để người ta xem từng ly từng tí một đâu, mà người ta sẽ theo những cái nhìn mình nói. Ví dụ lúc nào đó mình hô hào lên, người ta bảo cái này đoạn này làm sao đấy, hay là những cái đoạn nào mình giọng mình buồn quá thì người ta bảo tại sao lại bị như vậy, đúng không? Hoặc là những cái giọng nào mình rất là hứng khởi thì người ta bảo lại tại sao lại như vậy, thì người ta sẽ dễ dàng người ta cảm nhận hơn. Còn cứ một video á, lồng nhạc rồi bắn ấy thì nói thật là nó ít người xem lắm, chẳng mấy ai người ta xem đâu. Cột mốc tiếp theo anh nhắm đến, cột mốc tiếp theo mình nhắm đến là 25.000 người đăng ký nhá. Đó là cột mốc tiếp theo mình nhắm đến. Anh có thể cho em biết một số lối chơi hợp với tất cả các combo được không? Câu này thì khó nhờ. Tại vì mỗi combo nó đều có những cái kiểu chơi khác nhau. Nhưng mà chung quy lại thì vẫn là chơi kiểu rình rập thôi. Chơi quan sát, rình rập, đợi thì bắn đấy. Đó chính là cái lối chơi mà mình nghĩ là game bắn súng nào cũng vậy hết á. Game bắn súng nào cũng vậy. Chứ chả phải là cứ chạy lon ton lên rồi bắn đâu. Cứ quan sát, rình rập rồi tấn công. Thì đó là lối chơi phù hợp cho tất cả những cái loại vũ khí. Nếu được tạo ra một vai trò mới trong mech, anh sẽ tạo vai trò gì? Ở thời điểm hiện tại thì mình cũng không nghĩ được bất kỳ một cái vai trò gì thêm cả. Mình thấy là vai trò về những con robot như bây giờ là ok rồi. Nó cũng gọi là đủ căn bản của một con game có những cái vai trò rồi ấy. Mình cũng không muốn có gì thêm. Anh thử tạo một hiệu ứng mới mà anh nghĩ là nó không quá bá nhưng khó chịu. Tựa cái làm chậm. Rồi, một câu hỏi rất là hay. Tạo một cái hiệu ứng mới không quá bá. Mình muốn có một cái hiệu ứng nó như kiểu là dịch bệnh ấy. Một con này bị dính này, mà đi gần đến con khác ấy thì con khác nó cũng bị dính. Có thể là hiệu ứng chảy HP, nó có thể là hiệu ứng làm chậm, nó có thể là hiệu ứng choáng. Có nghĩa là bất kỳ một hiệu ứng nào đó nhưng mà nó sẽ theo cái thiên hướng gọi là lan truyền ấy. Cứ đi gần cái là bị. Đấy thì mình nghĩ là đó sẽ là một cái hiệu ứng vô cùng là khó chịu. Anh thử nêu ra tiêu chí để một con mech mang độ hiếm X phù hợp với độ hiếm đấy được không? Kiểu như xanh lá thì cần có gì, huyền thoại gồm các tiêu chí gì? Câu này thực tế mà nói nó cũng kiểu là
không quá là khó khăn. Thì một con độ xanh lá thì chắc chắn là nó một con bình thường thôi, và nó không không kiểu là kỹ năng quá bá thôi. Còn mỗi con thì nó đều có kỹ năng khác nhau đúng không, nên mình không thể nói cụ thể được. Còn về kiểu con huyền thoại thì mình có làm một video phân tích rồi. Huyền thoại phải ra dáng huyền thoại nó nổi bật hơn về HP này, kỹ năng độc đáo này và khó chịu. Kiểu câu này mình cũng không biết trả lời gì thêm ấy. Sau khi trả lời hết câu hỏi trên của em nghĩ anh đã đi uống nước. Câu hỏi anh thì sao? Chuẩn luôn đấy. Bạn này bạn ấy dự đoán chuẩn dã man luôn. Đúng là mình phải đi uống nước để trả lời hết đống câu hỏi này của bạn ấy thật. Vừa ngồi nói vừa suy nghĩ, cũng nói vấp nói sai khá là nhiều. Rồi, cảm ơn bạn đã đặt ra câu hỏi cho mình nha. Tiếp là bạn Harry Nguyễn. Tại sao anh lại chọn chơi MA thay vì chơi game kia? Tại sao à? Đây là lý do nha. Tiếp theo là một bạn T. Một bạn T, bạn ấy hỏi mình là anh bao nhiêu tuổi? Câu này chắc chắn là mình không trả lời được rồi. Anh trên 18 chưa? Mình chắc chắn là trên 18 nha. Phải trên 18 tuổi mới được làm người sáng tạo nội dung cho bên game. Bởi vì khi mà trên 18 tuổi các bạn sẽ có thể chịu những cái trách nhiệm về pháp lý. Có nghĩa là các bạn có thể đi tù đấy. Đấy, mình nói vui vậy thôi. Khi mà trên 18 tuổi thì các bạn sẽ phải chịu những cái trách nhiệm về pháp lý mà các bạn gây ra, để người ta sẽ không phải chịu trách nhiệm trước những cái hành động thiếu suy nghĩ của các bạn. Câu hỏi anh định gắn bó game đến khi nào? Mình vừa nói rồi, đến khi nào game nó còn tốt thì mình gắn bó nha. Chúng ta có một bạn là fan cứng tiếp mà tên của bạn mình không biết đọc thế nào. Một, đâu là robot vũ khí anh yêu thích nhất? Mình đã trả lời rồi. Phi công yêu thích nhất đã trả lời rồi. Nếu được 100k sub anh có sâu mặt hay không? Nhưng mà nói vậy thôi, 100k nó hiện tại mình còn chưa mơ được, chứ đừng có nói là nếu nữa. Mình cũng chả biết được. Anh chơi Onyx đi ạ. Có gì thì mình sẽ cân nhắc nha. Nếu được đặt tên cho một con miếng mới thì anh sẽ đặt là gì? Cho anh sở nước kim cương. Đặt tên cho một con mech mới á. Nói thật là mình cũng chẳng biết đặt tên gì đâu. Mấy cái kiểu mà mình hãy tạo ra một con robot mới rồi mình hãy nghĩ ra cái gì đó mới á, mà mình chưa có ý tưởng gì cả. Cảm ơn bạn đã đặt ra câu hỏi cho mình nhé. Tiếp là một bạn là fan cứng nhưng không có tên. Câu hỏi của em là anh chơi từ năm bao nhiêu? Thực ra bạn ấy hỏi là chơi game mech từ bao giờ đúng không? Thì từ cái video số 1. Đấy, các bạn cứ tìm cái video số 1 Mech Arena thăng 1 của mình ấy. Nó là từ ngày tháng nào thì đó là cái ngày tháng mình tải game và chơi game và đăng video luôn đấy. Đấy, mọi người cứ tìm cái video ấy nha. Con đầu tiên anh nâng lên full tím là con nào á? Con nào nhỉ? Con Panther hay sao á? Hình như là con Panther. Anh thích mech nào trong dòng hỗ trợ? Bởi vì mình là một người chơi solo, kiểu một người chơi đi đơn ấy, nên mình thích Arian nhất trong dòng hỗ trợ. Nếu mà kiểu đi team thì mình nghĩ là một con Solid hỗ trợ sẽ rất là tuyệt vời. Nói chung là mình thích Arian bạn ơi. Câu hỏi của em như thế thôi. Cảm ơn bạn đã đặt ra câu hỏi cho mình nhé. Tiếp theo là bạn Cao Cổ Sean. Một câu thôi. Nếu em muốn trở thành người sáng tạo nội dung chính thức của Mech thì phải cần những gì? Phải cần và có những gì? Thôi chúc anh bắn file vui vẻ. Đây là bạn ấy hỏi phải cần và có những gì nhá. Đó, cái này nó có hai cái cách để trả lời. Một là theo văn bản, thứ hai là theo kinh nghiệm của mình. Về những thứ bạn cần và có theo cái thiên hướng gọi là văn bản ấy, thì mình có gửi cho các bạn. Mình có gửi cho bạn Cao Cổ Sean một cái trang web để bạn có thể vào đấy đọc là bạn cần bao nhiêu sub, rồi bạn cần làm bao nhiêu video các thứ rồi. Thế về bản thân mình thì mình thấy rằng là để làm người tạo nội dung cho Mech ấy, để được làm người tạo nội dung chính thức ấy, thì bạn cần sự sáng tạo này, sự kiên trì này và nỗ lực. Thì đấy là những thứ mà mình nghĩ sẽ giúp bạn có thể trở thành người sáng tạo nội dung chính thức của Mech nhé. Tiếp theo là một bạn là khán giả có nick là SpaceX WR à. Em vừa là người chơi game kia và là Mech Arena, em có các câu hỏi sau. Anh chơi game kia từ khi nào? Hình như là từ 2018 à? Phải không? 2018 phải không ta? Lâu quá rồi. 2018 hay sao các bạn ạ? 2018 hay là 20... Mình cứ nhớ mang máng là 2018. Bây giờ cũng không nhớ cụ thể là bao giờ ấy. Mà cứ áng chừng là tầm 2018 đi. Tại sao anh không chơi game kia nữa? Lại là một câu hỏi tại sao mình không chơi game kia nữa. Đây là lý do nha. Robot yêu thích của anh trong game kia là gì? Vâng, một câu hỏi rất là hay. Một câu hỏi rất là hay. Anh chỉ cần tả nó thôi. Nếu không được thì anh chỉ cần nói trong Mech Arena thôi.
Câu này thì mình không ngại để nói đâu, cái gì yêu thích thì mình vẫn nói được mà, có làm sao đâu. Mình yêu thích đó chính là Kumiho, Hachi và Bugasari. Đó là bộ ba lướt đát, kỹ năng nó gọi là đát thì phải, mà mình rất là thích. Và mình thực sự là khi cầm vào ba con ý ấy, kỹ năng mình rất là lả lướt luôn. Cái đợt đấy là chưa có vũ khí khóa chân nhá, chưa có cái gì gọi là khóa chân, nên là cái việc mà cản bước bộ ba của mình là vô cùng là khó. Mình lướt ra, mình sấy, cái khẩu mình hay gọi là Okan, nhưng mà gọi đúng là Oken thì phải, mình chả biết nữa, thôi mình cứ gọi là Okan đi, gọi là Okan theo tiếng Việt cho dễ đi. Cả khẩu Taran thì phải, nhưng mà mình thích Okan hơn, tại vì Okan nó sấy nổ như kiểu khẩu pháo bão tố vậy, nhưng mà nó sấy tốc độ nhanh hơn nhiều, thích lắm. Mình thích, rất là thích combo bộ ba đát này với khẩu Okan. Mình cứ lướt ra mình sấy một cái xong mình đi lướt vào, lướt ra, lướt vào, lướt ra, lướt vào, không bắt nổi mình sấy cho banh tành hết luôn. Nhưng mà sau game nó ra cái bộ khóa chân thì đi ra một cái là bị khóa. Nó giống như kiểu bây giờ nhá, game make của chúng ta không có một con Zephyr nào, không có một con Shot nào, nên là các bạn chạy nhảy rất là thoải mái đúng không? Đột nhiên nó ra Zephyr, ra Shot một cái, các bạn cứ đang chuẩn bị chạy ra nó khóa, các bạn đứng im. Cứ đang chuẩn bị làm cái nó khóa, các bạn đứng im. Thì bên game kia nó cũng như vậy, nó có cái module khóa chân với cả cái vũ khí khóa chân, là mình lâu rồi không nhớ nữa. Nhưng mà thực sự là mình rất yêu thích cái bộ ba đát, bộ ba lướt ý, gọi là zigzag ấy, nó lướt thích lắm. Mình khi cầm vào ba con ấy thì mình cảm giác là không đối thủ luôn. Nhưng mà đó là ngày xưa thôi. Khi mà nó ra module các thứ, nó ra những con khác ấy, bắt đầu nó ấy nọ ấy kia, nên là chịu các bạn ơi, không chơi được. Nhưng mà cũng chia sẻ với bạn, đó chính là bộ ba mình yêu thích: Kumiho, Bugasari và Hachi. Đó là bộ ba mình rất yêu thích. Và mình cũng hy vọng là Game Make sẽ có những cái con mà có cái khả năng đát như vậy, lướt như vậy. Thì mình thấy đó chính là một cái thứ mà mình luôn đau luôn muốn game có. Cho dù là game ra mà có bị nói là ăn nhái đi chăng nữa, mình cũng không quan tâm. Mình chỉ muốn là trong game Make của chúng ta sẽ có những robot có cái khả năng đát như vậy. Kill shot, khả năng nó cũng có thể gọi là đát ấy, nhưng mình không hài lòng. Tại vì nó chỉ lướt thẳng thôi, nó thẳng theo cái hướng của mình định hướng thôi, chứ nó không thể lướt lùi được. Nó không thể lướt trái lướt phải, kiểu lướt lùi trái lùi phải được ấy. Mình thấy nó không được tự do. Còn nếu như mà mình có bộ đôi các thứ ấy trong game make này thì thực sự mình thấy nó quá là tuyệt vời. Nhưng mà vào game make này của chúng ta mà kỹ năng dash ấy thì mình nghĩ là nên cần có thêm kháng hiệu ứng, chứ không thì nó cũng không quá là nổi bật đâu. Nhưng mà không sao cả, về cơ bản thì mình vẫn thích cái bộ ba ấy. Ngoài cái bộ ba ấy thì mình biết là bây giờ có rất nhiều con khác nó có kỹ năng dash, nó có kỹ năng lướt rồi, mà mình thấy rằng đó chính là bộ ba khởi đầu về cái kỹ năng ấy, nên mình rất là thích. Còn những con sau ăn nhái á, mình không có thích đâu. Những con sau là 4-5 lượt đát rồi là thôi mình không nói nữa, nó càng nói nó càng thấy nó buồn cười. Đối với mình, trong lòng mình huyền thoại chỉ có 3 con ý thôi. Và cuối cùng là lúc anh được make cho vào chương trình Content Creator, anh cảm thấy như thế nào? Mình cảm thấy rất là vui. Từ một người chơi bình thường, không có cái tiếng nói gì cả, thì bây giờ mình đã có thể tác động vào những cái sự gọi là chưa tốt của trò chơi để khiến trò chơi tốt hơn. Bây giờ các bạn cứ tưởng tượng là bạn là một người chơi bên game kia. Bạn nói rằng là đừng có giảm sức mạnh con này nữa, tôi thấy là không hợp lý đâu. Đừng có giảm sức mạnh để bán đồ mới nữa, tôi thấy không hợp lý đâu. Game có nghe bạn không? Chắc chắn là nó không nghe bạn rồi. Bạn làm gì có quyền gì để bạn tác động vào, đúng không? Cho dù là bạn có lập cả một cái nhóm như chăng nữa, bạn nói ấy, nó cũng không quan tâm đâu. Cái mà nó quan tâm ấy chính là cái túi tiền của nó. Và có một cái thuật ngữ là gì? Nó theo cái gọi là cái thói quen cái thói quen tiêu tiền. Ví dụ nhá, các bạn mua được cái món đồ này rất là ngon rồi thì các bạn sẽ có thiên hướng gọi là tiếc, không dám bỏ. Thì là các bạn sẽ mua những cái thứ tiếp theo nữa, và nó lợi dụng cái điều đó. Kiểu nó biết là các bạn không bỏ được nó đâu, tại vì bạn đầu tư vào nhiều rồi, bạn bỏ thì bạn tiếc. Đấy, nên là nó sẽ cứ làm như vậy và bạn cứ sẽ bị nó bòn rút, và bản thân bạn thì cứ nghĩ là thôi cố đi, tại vì đầu tư nhiều rồi thì bạn vẫn cứ phải cố. Đấy là một cái điều mà mình cũng muốn nói, là khi mà trở thành người tạo nội dung của game ấy thì mình cũng luôn muốn đóng góp những cái ý kiến để game MA của chúng ta thật là tốt. Nó không đi theo vào vết xe đổ, nó không khiến trở thành thứ mà mình ghét. Mình muốn trở thành cái thứ mà
mình muốn nó tốt đẹp, mình muốn nó tránh xa những cái thứ mà ngày trước mình không thích. Thì mình luôn luôn cố gắng là như vậy. Kể cả những cái người tạo nội dung khác cũng như vậy, người ta luôn đóng góp ý kiến để trò chơi tốt và không đi theo cái thiên hướng gọi là đì nén, giết chết những cái người cày chay. Thì đó là cái nỗ lực của mình và những cái người tạo nội dung khác. Thì đó là phần trả lời của mình dành cho bạn nhé. Tiếp là bạn Khánh Trường, và bạn ấy hỏi là anh tìm đến game hay game tìm đến anh. Mình nghĩ là câu này chắc là mình tìm đến game, tại vì mình lướt lướt Facebook mà. Mình lướt lướt mình tìm ấy thì thấy quảng cáo ấy, nên mình chơi. Thì chắc là mình tìm đến game các bạn ơi. Động lực nào khiến anh làm video? Thì như mình nói rồi là mình thấy game nó cũng khá là hay và chả có ai làm nghiêm túc cả, thế là mình quyết định mình làm. Mục tiêu anh làm video là gì á? Thì muốn các bạn chơi game tốt hơn, và muốn các bạn có một cái nhìn khác, kiểu các bạn chơi game kia các bạn cứ đinh ninh trong đầu là giao đồ mới nó sẽ giảm sức mạnh đúng không, rồi là không chơi được đúng không. Thì mình muốn cho các bạn một cái nhìn khác là game này nó khác, các bạn cày chay chơi thoải mái. Đó là cái thứ mà mình muốn truyền đạt trong video của mình. Anh có muốn tiếp tục đồng hành cùng game không? Và anh sẽ đồng hành bao lâu? Cái này thì mình cũng vừa trả lời rồi, là đến khi nào game nó còn tốt nhá. Game nó mà đi theo cái thương hướng xấu thì thôi, mình cũng chịu đây, không có ấy được. Gọi là dead game ấy, dead game ấy bạn ơi. Mục tiêu tiếp theo anh hướng tới là gì? Không biết mục tiêu bạn hỏi là gì ta? Người đăng ký kênh chăng? Thì chắc là hướng đến 25.000 người đăng ký bạn ơi. Khó khăn anh gặp phải khi anh đến với game là gì? Lúc đầu nói thật với các bạn ấy, là khó khăn đầu tiên là không có nội dung, chả biết làm nội dung gì. Ngày nào cũng ngồi nghĩ là không biết mình làm nội dung gì bây giờ chứ nị. Nhiều lúc nghĩ kiểu quanh đi quẩn lại cũng làm combo ấy. Kiểu ngày đầu tiên mình làm game mình cứ kiểu ví dụ Panther bệ tên lửa, Panther bệ pháo, rồi kêu sót bệ tên lửa, kêu sót bệ pháo, rồi Zephyr bệ tên lửa, Zephyr bệ pháo ấy. Kiểu nó kiểu nghĩ lại thì nó cũng chả có cái nội dung gì nó quá là độc đáo cả. Nhưng sau này khi mình chơi thì mình nhận thấy rằng là hãy làm theo những gì mà người khán giả người ta thắc mắc. Ví dụ có một cái sự kiện này đúng không, mình thấy là nhiệm vụ này sẽ có người ta thắc mắc thì mình làm. Có một cái điều này mình cần lưu ý thì mình sẽ lại làm video. Đấy, có nghĩa là những gì ấy mà có thể khiến cho người chơi người ta hiểu và người ta chơi tốt ấy thì mình cứ làm hết. Không hẳn là giới thiệu những combo ngon, mà bất kỳ một cái gì đó mà có thể giúp người chơi chơi tốt thì mình có thể làm hết. Làm hết thì đó là những thứ một người khán giả người ta cần. Và bản thân mình cũng vậy thôi. Khi mà mình đến với một con game mình chưa biết cái gì đúng không, thì mình sẽ kiểu là nên chọn cái gì đây ta, nên chơi thế nào, nên mua cái gì đấy, sắp xếp là sao. Nó sẽ, nếu mà thực sự các bạn ngồi lại các bạn nghĩ thì nó sẽ có muôn vàn những cái nội dung. Nó có quá nhiều nội dung để các bạn làm luôn. Nó không hẳn bó buộc là cứ làm con nọ ghép với khẩu này chơi, làm con kia ghép với khẩu kia chơi. Lúc đầu thì nó là như vậy, nó khá là ngây thơ và chưa có nhiều ý tưởng. Ngoài việc làm YouTube ra thì anh còn làm gì thêm nữa không? Hiện tại mình đang tập trung 100% thời gian làm YouTube, mình không làm bất kỳ điều gì thêm cả. Tất cả thời gian của mình tập trung vào việc xây dựng nội dung, lên ý tưởng và làm video, edit video. Tất cả mình tập trung 100%. Còn lý do tại vì sao Tại vì sao thì nó thuộc lý do cá nhân của mình. Mình nghĩ là chắc sau này tầm 100 hoặc là... Nói chung đây là mình nói nhá, ý là kiểu mình nổi tiếng hơn ấy thì chắc là mình sẽ chia sẻ thêm. Bây giờ nhá, mình nói này cho bạn hiểu này, có những thứ ấy mà ở thời điểm hiện tại mà chia sẻ ấy, thì bị nói là kể khổ. Nhưng mà khi mà các bạn đã có một cái vị thế nào đó ấy, mà các bạn chia sẻ ấy, thì người ta gọi là quá khứ nỗ lực vượt lên khó khăn đấy, kiểu như vậy. Nó ý bạn cũng hiểu ý mình rồi đó. Nếu bây giờ mà thực sự mình kể lý do tại sao mà mình lại 100% đầu tư thời gian vào việc làm YouTube nội dung cho game ấy, thì nó sẽ bị gọi là kể khổ. Đấy, kể khổ, lợi dụng lòng thương. Nhưng mà sau này mà ví dụ mình kênh mình nổi tiếng hơn đi, mà mình kể ấy, thì người ta lại bảo là đó là một cái quá khứ mà đáng tự hào, đó là một quá khứ khó khăn nhưng mà anh đã vượt qua. Nó là kiểu như vậy bạn ạ. Nên là bây giờ thì mình cũng chỉ muốn nói là mình dành 100% thời gian làm YouTube thôi. Còn lại thì mình cũng không hề chia sẻ thêm vì sao như thế nào nhá. Gia đình anh có đồng ý cho anh làm không? Chắc chắn rồi. Với cái độ tuổi này của mình thì mình hoàn toàn chịu trách nhiệm với những gì mình đang làm. Và mình mình không còn tuổi gọi là ăn đòn roi nữa rồi. Nên là cái điều này là điều rất là bình thường. Một người công dân chịu trách nhiệm với những cái việc mình làm.
một người con trai quyết định lối đi riêng của bản thân. Như vậy là bạn cũng hiểu hơn rồi nhá. Câu hỏi riêng tư không trả lời cũng không sao. Anh tên gì, anh mấy tuổi, từ sao có liên quan gì đến anh không? Rồi, câu hỏi riêng tư về tuổi thì mình không trả lời rồi. Còn câu hỏi là từ sao có liên quan gì đến anh không ấy, thì mình vừa giải thích vừa rồi á. Nãy cũng nói chưa hết nhỉ. Đó là tên kênh cũng như là một bộ anime mình yêu thích, đó là Sword Art Online. Sword Art Online, một bộ anime mình rất là yêu thích. Tất nhiên là kể đến cái bộ đó thì các bạn sẽ có hai suy nghĩ. Một là suy nghĩ đến mấy cái thanh niên còn là ảo game, lấy ảo game múa may quay cuồng, nghĩ mình là ta đây nọ kia. Nhưng mà không, những gì mà mình thấy được ở bộ anime đó chính là sự cố gắng, nỗ lực hoàn thiện và phát triển bản thân, giúp đỡ những người yếu, bảo vệ những người yếu và bảo vệ người mình yêu thương. Đó là câu trả lời của mình dành cho bạn Khánh Trường nhé. Tiếp là bạn Nhân Nguyễn My cái gì nhỉ? Anh PC cho em hỏi là theo anh thì sau này tỷ lệ phần trăm game make có thể ra một con độ hiếm đỏ là theo anh là bao nhiêu phần trăm? Tỷ lệ ra vũ khí đỏ là bao nhiêu phần trăm? Tỷ lệ ra thêm một hoặc hai phi công đỏ là bao nhiêu phần trăm? Nữa chứ em thấy hai phi công Neymar nhìn tội quá. Đây nhá, qua cái phi công Neymar này thì mình lại càng có thể khẳng định các bạn về cái độ công bằng cũng như là cân bằng của game. Ngày xưa thì mình chưa hiểu lắm về phi công đỏ đâu, mình chưa hiểu lắm đâu. Nhưng mà bây giờ mình nhìn lại thì mình cảm thấy nó quá là công bằng luôn. Nếu mà các bạn biết rồi, Neymar mà, một cầu thủ mà rất là danh giá đúng không, vào một tựa game mang cho mình độ hiếm màu đỏ thì mình nghĩ là sát thương các thứ nó phải rất là ghê gớm đúng không? Nhưng mà sát thương của phi công Neymar nó lại thấp hơn sát thương của phi công huyền thoại. Nhưng mà anh ta có gì? Anh ta có tăng thêm cái tốc độ chạy nhanh hơn này, anh ta có hai kỹ năng này. Tất nhiên là hai kỹ năng đối với mình bây giờ nó cũng không làm gì đâu. Bởi bây giờ mà gọi là lắp vũ khí thập cẩm ấy không phải là sự lựa chọn đúng đắn, nên là cái việc phi công Neymar hai kỹ năng bây giờ mình thấy là khá là phế. Mình thấy khá là phế. Nếu mà một trò chơi người ta gọi là có cái sự vuốt râu nhé, có cái sự vuốt râu của một người vuốt râu người nổi tiếng đi, mà tạo ra một phi công như vậy thì người ta sẽ phải tạo phi công rất là bá. Đấy, tăng sát thương thật là nhiều này, thật là nhiều lợi ích. Nhưng mà không, hãy xem Make Arena làm gì. Một cầu thủ siêu sao bóng đá sẽ chạy nhanh với đúng cái bộ môn bóng đá chạy nhanh này, sát thương thì rất tiếc lại không bằng một con huyền thoại. Tuy nhiên anh ta lại có hai cái loạt sát thương khác nhau, thì mình thấy đó là một cái hướng đi rất là công bằng về game cho một cái độ hiếm đỏ. Còn về gọi là robot độ hiếm đỏ cũng như là vũ khí độ hiếm đỏ, theo mình tỷ lệ phần trăm ra là tầm 1% các bạn ạ. Thì đó là câu trả lời của mình dành cho bạn Nhân Nguyễn nhé. Nó cũng tương tự với những cái loại vũ khí nhé. Mình nghĩ là độ hiếm đỏ là không có đâu. Tiếp đến là bạn Harry. Bạn Harry cũng bảo mình cơ duyên nào đưa mình đến Game Make thì mình có trả lời nhiều rồi nha. Chúng ta sẽ đến với bạn Long. Bạn Long fan cứng trên kênh của mình. Bạn ấy hỏi là: một, anh nói PC là tên anh, vậy P hay là C mới là tên của anh? Mình không nói. Mình không nói. Hai, anh có thích chơi bóng chuyền hay môn thể thao nào không? Tại em thích bóng chuyền. Thật ra là bóng chuyền mình cũng chơi được, nhưng mà môn thể thao mình thích là mình thích chơi cầu lông. Mình thích chơi cầu lông hơn. Đây là mình nói mình thích chơi nhá, chứ còn mình hiện tại thì mình không có chơi. Mình nói thích chơi thôi. Có một cái thú vui nữa mình cũng rất là thích là mình thích câu cá. Mình rất là thích câu cá luôn. 3, anh có đẹp trai không? Mình có đẹp trai hay không nhỉ? Bây giờ mà nói thì mình cũng chả biết thế nào nữa. Chắc là mình nói mình bình thường. Mình chưa bị chê xấu bao giờ. Thế thôi. Mình chắc nói đến vậy thôi, chứ cũng không dám nhận xét gì thêm về bản thân cả. Câu thứ tư mình không đọc nữa đâu nhá. Tiếp là bạn khán giả là bạn Tôm Mai gì đó. Bạn ấy hỏi là cho em hỏi một vài câu hỏi. Mỗi tháng Prarium chu cấp cho cày chay của anh bao nhiêu? Coi là tín dụng. Đấy, cái này là bạn ấy hỏi từ trước cái video mình làm là cẩm nang cày chay á. Bạn ấy vẫn rất là nghi ngờ. Mình chỉ nói như này thôi, không có một xu nào hết bạn ơi nhá. Còn bạn tin hay không thì tùy. Cày chay là cày chay 100%, không có một xu nào cả. Mình không có cái lý do gì mà mình phải lừa các bạn để làm cái gì cả. Mình là một con người ngay thẳng, nói thế cho nhanh. Mình không phải dùng chiêu trò gì để lừa các bạn hết á. Bây giờ mình nói như này nhá. Giveaway
Giveaway bây giờ nếu là người khác nhá, mình nói nếu là người khác hoàn toàn có thể bán ở coi lậu để kiếm tiền. Đấy là mình nói thật đấy. Mình nói thật đấy, không đùa đâu. Nhưng mình thì mình không làm cái trò ấy, mình không làm cái trò ấy. Giveaway thì mình muốn là một nơi giao lưu vui vẻ nha các bạn, chứ mình không muốn là một cái thứ để mình kiếm trác. Không muốn là thứ mình kiếm trác ba cái thứ như vậy. Chứ còn mình nói thật là bán lậu bán được đấy. Bán lậu bán được đấy các bạn ơi. Là mỗi tháng các bạn cứ tính đi, 10.000 ơ coi mình bán lậu thì được bao nhiêu. Nên mình cũng chia sẻ thành thật với bạn là mình một con người rất là ngay thẳng. Mình không như vậy, có sao thì mình nói vậy. Và nhấn mạnh cày chay thì là mình cày chay, chứ không hề có chiêu trò gì hết á. Em thấy anh đây là coi nhanh quá, mình chăm cày thôi. Tại sao cày chay của anh lại gặp mấy con bot yếu hơn? Cái này mình không biết được, mình chơi như bao người thôi mà. Cày chay mình chơi như bao người thôi mà. Sao bạn có thể biết là mình không gặp bot khỏe được? Đó chỉ là một vài video mình đăng cho bạn xem thôi. Ví dụ mình đang chơi mình gặp người ta khỏe thì các bạn cũng không biết được đâu. Mình cũng không thể cho các bạn xem hết tất cả những cái trận đấu của mình được. Người chơi thì có người chơi dân là fit siêu nhiều. Anh có đẹp trai không? Lại một câu hỏi, mình có đẹp trai không? Chúng ta phải đến với bạn Huy. Bạn Huy, bạn ấy bảo chúc mừng anh 20.000 người đăng ký. Em có vài câu hỏi cho anh. Sát thương bán kính nổ của pháo bão tố hay súng nhiễu mạnh hơn ạ? Mình thấy là pháo bão tố hơn. Tại vì sao? Pháo bão tố nó dồn dập hơn bạn ơi. Nhiều lúc chạy không có kịp, nên là pháo bão tố hơn nha. Câu thứ hai, anh có từng cảm giác khi chơi game trên màn hình lớn đến khi chơi game trên màn hình nhỏ cảm thấy nó hơi khó điều khiển không ạ? Chắc chắn rồi. Các bạn kiểu tướng quen rồi mà khổ thì không chịu được đúng không? Chơi trên màn hình lớn mà cầm một cái điện thoại nhỏ chắc chắn là nó sẽ không quen rồi. Anh có gia nhập hội anh em FH không anh? Không, mình không muốn gia nhập nha. Anh sinh năm anh sinh năm 1999 anh? Đó là do tình cờ xem được video cũ của anh. Đoạn đầu là cái intro mà có các hành tinh lơ lửng ấy. Cuối intro góc dưới bên phải có dòng là sao AMV 1999 á. Nếu đúng thì anh bình luận, còn không thì thôi ạ. Rồi, thế mình không bình luận nha. Chúc bé một ngày vui vẻ và mạnh khỏe, 20.000 người đăng ký mãi yêu. Cảm ơn bạn Huy rất là nhiều. Bạn Huy cũng là một cái bạn khán giả rất là đáng yêu, rất là dễ thương trên kênh của mình. Chúng ta sẽ đến với câu hỏi tiếp theo của một bạn Huy nữa. Bạn ấy bảo là theo mình là combo nào mạnh nhất? Mình thấy là Seeker pháo bão tố là một combo vô cùng là ác mộng. Nó biến đến, nó nổ, nó xả, nó né lắm. Mình bị ăn hành bởi combo ấy rất là nhiều. Và mình thấy đó là combo ở thời điểm hiện tại mình nghĩ là mạnh nhất, khó chịu nhất. Còn có khiên các thứ, tàng hình các thứ là nó sấy được hết bạn ạ. Tiếp là bạn Trung Anh Nguyễn. Bạn ấy bảo là chào anh, em có vài câu hỏi. Câu 1, theo anh trong game MA, mech anh cảm thấy toàn diện nhất cả công lẫn thủ. Phòng thủ không nhất thiết phải là đỡ đòn. Thì theo mình đó chính là Surge. Tại vì con này tấn công này, rút lui này rất là ngon. Kiểu bạn ý nói là công thủ mà, thủ ở đây không nhất thiết là phải đứng ra để đỡ đạn đúng không? Mà có thể là chạy trốn các thứ ấy, thoát khỏi cái nguy hiểm ấy thì cũng là thủ rồi. Thì mình thấy là Surge là sự lựa chọn rất là ngon cho cái câu hỏi này của bạn nhé. Trong MA anh thích chơi map nào nhất, bao gồm chiếm cứ điểm 5v5. Để mà nói là bản đồ thì hiện tại mình kiểu cứ lắp vũ khí tùy vào những cái bản đồ thôi. Rộng thì chơi bắn tỉa, hẹp thì chơi cận chiến. Còn mà nói thích nhất thì chắc là cái mới ra rồi. Cái mới ra lúc nào cũng gây cho chúng ta nhiều hứng khởi đúng không? Mà mình biết ý bạn ấy hỏi là từ hồi giờ cái nào thích nhất thì mình cũng không có cái câu trả lời nào cả. Mình thấy là chơi đầu tư tốt cái nào mình cũng thích hết á. Câu số 3 là không biết anh còn slot bạn bè không, mà bạn ấy muốn kết bạn với mình cả nick chính hoặc là nick phụ. Thì cái việc còn thì mình còn một slot bên cái tài khoản chính, nhưng mà bây giờ kết bạn thì lại bị người khác nói là thiên vị nọ kia, nên bây giờ mình cũng chưa muốn kết bạn thêm. Còn về cái tài khoản cày chay của mình cũng không muốn kết bạn vì mình muốn đi đơn với cả kết bạn cùng mọi người mời mình cũng không chơi được cùng đâu, nên rất là khó cho mình. Câu thứ tư, anh có đẹp trai không? Lại là một câu thứ tư, anh có đẹp trai hay không? Có gì hôm nào mình đăng cái ảnh mình quay phía sau lưng nhá, rồi các bạn sẽ tùy mọi người đánh giá như nào nhé. Tiếp chúng ta sẽ đến với bạn cái gì đây? Cái này khó đọc quá. Bạn ấy bảo mình là em có vài câu hỏi gửi đến anh. Mới đầu làm YouTube anh có gặp sự cản trở gia đình không?
Cản trở thật ra nó cũng không hẳn là cản trở, nó chỉ là cái sự lo lắng thôi. Nó là cái sự lo lắng thôi. Liệu rằng là mình làm này nó có ok hay không? Liệu rằng là làm một YouTube so với việc làm một cái nhân viên văn phòng thì cái nào mới hơn? Thật sự đó là một cái sự lo lắng, và bản thân mình đôi khi cũng như vậy. Nhưng mà mình thấy là cứ cố gắng hết mình đi, rồi chúng ta sẽ có thành quả. Tất nhiên là mình phải làm được cái việc đó cái đã nhá. Chứ còn một cái việc mà các bạn không có tài năng, không thể làm được, không thể phát triển được ấy, thì mình nghĩ là cố gắng nó cũng chả đi đến đâu cả. Nhưng một cái công việc mà các bạn có tài năng, có tiềm năng, có phát triển, có nỗ lực, thì cho dù là việc gì đi chăng nữa, tất nhiên là một việc là nó phải kiếm ra tiền, thì mình thấy là các bạn sẽ phát triển được thôi. Thì đó là trả lời của mình cho câu hỏi thứ nhất nhé. Vì sao anh đặt tên kênh là PC Gaming? Như mình nói vừa rồi thì đó là tên của mình. Điều gì khiến anh đam mê làm AMV như vậy? Nó cũng giống như tương tự vừa rồi mình nói về anime khi nàng thơ yêu Jose khi nàng thơ yêu. Thì anime nó giúp thỏa lấp những cái khoảng trống trong mình. Nó giúp cho mình những cái sự chiêm nghiệm, những cái bài học. Thế mình nhấn mạnh là anime mình xem không giống như mấy cái thể loại các bạn xem mà cứ có một thanh niên chuyển trường, chuyển lớp xong rồi gái ghiếc bu theo rồi mệt người lằng ngoằng nhưng nó chả ra cái gì cả. Mình xem rất nhiều bộ anime ý nghĩa, nó nhiều cảm xúc, rất là nhiều ý nghĩa luôn. Là mình thấy là nó mang đến cho mình những cái mảnh ghép, nó mang đến cái sự phản lấp những cái thiếu sót trong mình, nó giúp mình có những cái góc nhìn tốt hơn về cuộc sống cũng như là xã hội, cũng như là về bản thân mình, để mình cố gắng để phát triển bản thân. Thì đó là lý do mình rất là yêu thích anime. Về thời điểm hiện tại mà cứ nói là yêu anime, kiểu gì cũng có những cái gọi là bé thiếu nhi đồng ấy, nhảy vào hỏi là weebu nọ kia. Mình thì trong phòng của mình không có bất kỳ một cái ấn phẩm gì liên quan đến anime cả. Mình không có bất kỳ một cái ấn phẩm gì về anime cả. Những gì mà mình yêu thích là những cái giá trị mà anime nó đem cho mình thôi. Và mình cũng chẳng có ấn phẩm gì cả. Có chăng thì đặt một cái hình nền máy tính, đặt một cái hình nền điện thoại. Thế chứ mình không có bất kỳ một cái gì kiểu âm thanh hay là cái model, cái gì của anime cả. Phòng mình nó rất là bình thường, chứ chả có cái gì cả. Chỉ là mình thấy rất là ấn tượng, cũng như là mình nhận được nhiều cái giá trị từ anime thôi. Còn AMV thì là Anime Music Video. Nó là cái sự hòa quyện giữa một bộ phim với những cái bài hát mà mình thấy hay, ý nghĩa. Mình tạo edit thành những video để nó truyền cảm hứng đến cho những người xem. Có những cái mình làm mà người ta bình luận là người ta xúc động và thực sự người ta đã khóc khi xem AMV của mình, thì mình cảm thấy là đó là một sự thành công rất là lớn. Mình đã chạm được đến trái tim của người ta, thì đó là một điều rất là tuyệt vời. Và mình đến bây giờ mình vẫn trân trọng cái cảm xúc ý, là cái thứ mình tạo ra đã chạm đến được trái tim của người ta và khiến người ta xúc động đến cỡ vậy, thì mình thấy là rất là tuyệt vời. Chúc anh có nhiều sức khỏe và tương lai sẽ làm thêm nhiều nội dung hay hơn nữa. Cảm ơn bạn đã đặt ra câu hỏi cho mình nhé. Tiếp theo là bạn Roger. Chúc mừng 2.000 sub nha anh. Chả biết sao mà lại khó nghĩ câu hỏi nên hỏi quá nên em hỏi một câu thôi. Khi anh chơi game thì lắm lúc sẽ có một cái món mình đầu tư rất là nhiều mà sau này chúng bị out meta, tức là không còn ưa chuộng như trước nữa. Ví dụ Eri, anh cảm giác như thế nào? Rất hóng video Q&A của anh. Cái này nhá, mình tưởng bạn nói gì, bạn lại nói con Eri. Cái con Eri ấy, dưới cái bậc của nó ấy, vẫn chơi khỏe lắm bạn ơi. Nên bạn không thể dùng từ là out meta được. Không có ai mang con Eri lên mức để đối... Không, vẫn có AR. Vẫn còn AR bạn ơi. Nên là bạn không thể nói là out meta được. Bạn xem hầm của AR chưa? Một con Eri full tím với skin tương lai vàng, bắn bệ pháo đông đốp ấy. Hoặc là bạn ấy chơi bắn tỉa mà bạn lại bảo out meta như này, mình nghĩ là bạn đang có hơi ít góc nhìn về trò chơi. Cho dù bạn là một fan cứng, nhưng mà mình thấy bạn bình luận này là mình hơi buồn nha. Bây giờ nói đến con Shadow đi. Không, nói đến con MD đi. Đến con MD này. Lancer thì vẫn có người đầu tư lên full tím bắn tỉa em được. Nhưng mà MD thì thực sự là một cái gì đó
nó không ai muốn chơi cả. Còn về việc là đầu tư một cái gì đó out meta ấy, thì mình thấy là ở thời điểm hiện tại chưa có cái gì mà mình nghĩ là kiểu đến nỗi gọi là thất vọng khi mà đầu tư ấy. Ví dụ lúc trước nhá, lúc trước khi mà mod nó mới ra nó khỏe ấy, thì mình thực sự mình nghĩ là ôi, ví tiền đầu tư khẩu em, ví tiền đầu tư khẩu siêu pháo. Đấy, thực sự là mình nghĩ như vậy ấy, mình chia sẻ thật. Nhưng mà game rất là biết lắng nghe, đã giảm sức mạnh của mod rồi nên là bây giờ mọi thứ lại ok. Mình thấy là ngon lành, chả sao cả, mình lại chơi thoải mái. Thì đó là câu trả lời gửi đến bạn Roger nhé. Tiếp đến đó chính là bạn Go. Được chứ, bạn ấy bảo mình gọi là Go nên là mình vẫn gọi bạn ấy là Go nhá. Chúc mừng kênh anh đã đạt 20k sub. Vì em không có nhiều câu hỏi để hỏi anh nên chỉ có bấy nhiêu đây thôi. Một, anh nghĩ thế nào về việc game càng ngày càng có nhiều đồ huyền thoại? Thật ra là câu này mình cũng hỏi game rồi, là tại sao không ra mấy cái đồ tím đi mà cứ ra toàn mấy cái đồ huyền thoại. Thì game có bảo là mấy cái đồ tím hiện tại trong game như vậy thôi. Còn họ kiểu bây giờ thấy đang có kế hoạch riêng ấy, ra những cái đồ huyền thoại để khuyến khích người chơi cày cuốc để có được những cái đồ ngon. Nhưng mà các bạn có thể thấy rồi, có những cái đồ huyền thoại nhưng mà mình cũng không đánh giá cao. Nên theo mình là các bạn không cần quá quan tâm là game nó ra nhiều đồ huyền thoại đâu, bởi vì có phải cái nào cũng ngon đâu, đúng không? Nên là mọi người cứ cũng không cần phải ấy lo lắng quá đâu. Theo anh thì việc Plarium dành phần lớn ý tưởng để tạo ra đồ huyền thoại như vậy có tốt hay không? Như mình đã nói rồi nhá, hướng phát triển của game mà đang hướng đến có phải con đường đúng đắn không? Đúng, bây giờ hiện mình thấy là game đang đi theo những con đường rất là đúng, không chưa thấy có cái gì gọi là sa đọa lệch lạc cả. Mình thấy rất là hài lòng. Anh có dự định cài đặt mod trong tương lai không? Có, chắc chắn rồi, mình sẽ phải cài đặt và mình cài đặt rồi. Vì em thấy khi mod ra mắt em chưa thấy anh cài mod bao giờ. Mình hôm nọ mới cài cho các button rồi. Có thể là do bạn Go này bạn ý không, do video này trước cái video ý nên là bạn ý mới hỏi như vậy. Em muốn vào clan của anh có được không? Trên 5k lực chiến và không hạ lực chiến là được bạn ơi. Em xin nói trước là em chưa từng hạ lực chiến kể từ khi vào clan của anh, nhưng vẫn bị kích ra không lý do. Cho đến khi em hoàn thành lời hứa đã kết thúc thi trung học phổ thông thì anh chỉ làm thử thách của em chứ chưa đả động gì tới chuyện của em là như trước anh đã hứa, mong anh xem xét lại. Ok rồi, mình nhớ rồi, mình quên mình cũng chưa nói. Thế này nhá, mình nhớ rồi. Cái tài khoản của bạn Go trong clan của mình đợt trước mà tự nhiên bị mình kích ra, lý do là như thế này. Một hôm mình chơi cái trận chiếm cứ điểm trong bản đồ Tử Cấm Thành thì phải. Trong bản đồ Tử Cấm Thành thì mình gặp cái tài khoản của bạn, Go này. Thì lúc đầu mình hơi thắc mắc, mình bảo là chưa bao giờ mình gặp một ai trong clan cả, tại vì lực chiến mình lúc ấy còn thấp, mới có 3.000 mấy á, lực chiến thấp. Thế mình bảo là chắc là bạn này hạ lực chiến rồi đây, mình đoán là hạ lực chiến mới gặp mình đây. Thế là mình vừa vào trận nhá, mình cũng kiểu chơi như bình thường thôi. Nhưng mà quay đi ngoảnh lại bạn ấy thoát trận luôn rồi. Thì mình nghĩ là có thể là giật mình, kiểu là sao nhỉ, có tật giật mình ấy, hạ lực chiến nhưng mà thấy mình thế là thoát trận ấy. Đấy, thế mà mình ra mình xem hầm thì mình thấy đúng là hầm bạn ấy không lắp full lực chiến thật. Thế là mình đánh vào cái tội gọi là hạ trộm gặp chủ clan rồi thoát trận. Thế là mình kích bạn ấy luôn. Thì đó chính là lý do mà bạn ấy bảo là tại sao bị kích khỏi clan mà không biết chuyện gì xảy ra nha. Thì đó chính là cái lý do. Video ấy thì mình không có đăng, tại vì mình cũng không muốn kiểu nói nhiều về cái, nhưng mà bạn ấy cứ kiểu là bình luận hỏi tại sao em lại bị kích ấy, thì mình cái lúc ý bạn ấy lại nói là bạn ấy đang thi trung học phổ thông, thì mình không muốn nói cái lý do này ra, sợ bạn ấy lại buồn. Bạn ấy bảo là em không cố ý rồi, em đấy không phải là do như vậy rồi, không phải do thế kia. Thế mình mới bảo là thôi bạn cứ thi xong đi, thi xong rồi mình nói lý do. Thì đó chính là lý do tại sao mình kích bạn khỏi clan nha, là mình gặp bạn ở cái tài khoản cày chay của mình, và cái lúc ý lực chiến của mình rất là thấp mà mình chưa từng gặp ai. Bạn là người đầu tiên trong clan mình gặp ở cái tài khoản cày chay của mình, có nghĩa là chơi bình thường thì ghép trận ngẫu nhiên ấy. Thế mình gặp bạn lại thoát trận, thế là mình lại càng thêm nghi ngờ là bạn có hành động hạ lực chiến, là gặp mình thế là giật mình là gặp chủ clan, thế là bạn lại thoát trận. Và tất nhiên rồi, quy tụ tất cả những điều rồi thì tội của bạn khá là lớn đúng không, nên mình đã quyết định là kích bạn khỏi clan. Thì đó là lý do giải thích cho việc mình kích bạn khỏi clan, mà bạn đang nói là không có lý do nhá. Nếu như bạn đưa ra được một câu trả lời thích đáng về cái
hành vi cũng như cái trường hợp hôm đó thì mình sẽ cho bạn quay trở lại clan. Còn nếu như bạn bảo ôi em không nhớ cái gì cả, hôm đó nó hôm nào vậy, tại sao em không nhớ nhỉ, thì mình sẽ không thể cho bạn quay được trở lại clan được. Bạn cần phải đưa ra một cái lời giải thích phù hợp cho mình nghe mình cảm thấy mình đã sai, mình đã hiểu lầm bạn đấy, thì mình sẽ cho bạn quay trở lại. Còn nếu như đó chỉ một cái lời giải thích cho có một cái lời giải thích không đâu đến đâu cả thì mình rất tiếc sẽ không thể cho bạn quay trở lại clan của mình nhá. Tiếp là bạn Phú, bạn ấy bảo là tôi có vài câu hỏi dành cho bạn. Một, robot mạnh nhất. Không, game này không có robot mạnh nhất nha. Hai, lúc đầu bạn lập kênh có khó khăn gì không? Tất nhiên khó khăn thì là ít người xem rồi bạn ơi, rất là ít người xem lắm. Ba, động lực nào khiến bạn muốn lập kênh? Động lực nào khiến mình muốn lập kênh à? Thì mình muốn phát triển game tại Việt Nam thôi, muốn game này được nhiều người biết đến. 4, tên bạn là gì? Rồi mình câu này không trả lời được nhá. 5, bạn gắn bó game này đến bao giờ? Đến khi mà game nó hết tốt rồi, gọi là dead game rồi thì thôi. Tiếp đến là bạn An Nguyễn Văn, chắc là Nguyễn Văn An đây. Bạn ấy hỏi là câu hỏi của em là: một, anh nghĩ sao về việc lấy tiền cha mẹ donate cho anh? Chắc chắn là cái điều này là một cái điều gì không trời đất không thể dung thứ rồi chứ còn thế nào nữa bạn ơi. Nói chứ 100% là sai, nhưng em thấy anh chưa nói để khuyên các bạn nên em bình luận ha. Ý là bạn bảo là mình chưa nói công khai đúng không? Thì có vẻ như là bạn không xem video của mình rồi. Đợt trước có một bạn là tặng mình nhiều quá thì mình cũng nói là hãy dừng lại và đừng tặng mình nữa, tại vì mình sợ nghi ngờ. Thế bạn ấy cũng dừng lại rồi. Đây là do bạn An không xem video của mình nha. Mình thấy bạn An cũng không có fan cứng cũng như không có huy hiệu gì hết, nên là có thể khẳng định bạn An là một người rất ít theo dõi kênh của mình cũng như là bình luận rất là ít, nên bạn An mới nói như vậy. Hai, anime yêu thích của anh là gì? Nhiều lắm, nó không có nhưng mà mình có thể nói một vài bộ như kiểu là Violet Evergarden, Sword Art Online, Full Metal Alchemist 3. Nhưng nếu vì một lý do thần kỳ nào đó anh với bên Make hủy hợp đồng thì anh có mở shop riêng mua bán không? Một câu hỏi cũng rất là hay. Nếu như hủy hợp đồng cũng là một ý tưởng tốt để mình có thêm thu nhập kinh tế các thứ, cũng chưa biết được. Nhưng mà theo mình là việc làm người sáng tạo nội dung của bên Make nó vẫn có lợi hơn là những cái việc mình kinh doanh buôn bán như vậy. Mình cũng chưa nghĩ đến cái vế ý. Hiện tại mình thấy là làm việc cho bên Make thấy rất là ok. Mục đích anh hướng đến khi mở kênh là gì? Quá, câu này vừa trùng với câu bên dưới rồi, là muốn nhiều người biết đến game này và chơi nhiều hơn. 5, ngoài chơi Make ra anh còn chơi game gì nữa không? Nếu có thì đâu là tựa game yêu thích nhất của anh? Nếu em hỏi các bạn fan anh thì các bạn đều trả lời là tựa game yêu thích nhất của anh là sao? Không phải bạn ơi, tựa game yêu thích tên đấy là tên kênh của mình rồi. PC Gaming là Make Arena nhưng chỉ là game mà anh hợp tác, tựa game kiếm tiền anh thôi, còn tựa game mà anh làm video thôi, nên anh không tin đó tựa game anh yêu thích nhất. Rồi thì ý bạn hỏi ở đây là mình đang làm game Make này chủ yếu là để kiếm tiền thôi, chứ nó cũng không hẳn là game mình yêu thích nhất. Nó cũng đúng, nó không hẳn là sai. Thế game mình yêu thích nhất là game gì? Mình thì mình thích Shadowfire. Mình thích Shadowfire, cái phong cách điều khiển nhân vật chiến đấu rồi cầm những cái loại vũ khí khác nhau. Tất nhiên là nó Shadowfire mình chơi là Shadowfire 3 thôi. Còn Shadowfire 4 ấy thì có một cái lỗi mình rất là ghét. Cái Shadowfire 4 ấy có một cái lỗi mình cực kỳ ghét mà nó cực kỳ là củ chuối luôn các bạn ạ. Ví dụ hai người solo với nhau nhé, bạn solo với một cái người bên kia, nếu mà người bên kia kết nối internet yếu ấy thì bạn cũng bị mất kết nối. Thế nó mới cay chứ nị. Nó lại ở cái kiểu ý cơ chứ nị. Bạn rất là khỏe, mạng của bạn rất là khỏe nhưng bên kia kết nối yếu thì nó cũng kiểu là cho nó công bằng ấy. Thế là bạn cũng phải đợi nó để nó kết nối xong nó mới chơi, nó mới chiến đấu được các bạn. Đang ra combo nhá, đang ra combo đừng im luôn. Đợi kết nối. Vâng. Thế là kết nối xong thì hai thằng đâm vào nhau đến uỳnh cái, rồi lại nhảy ra, đang chiến đấu lại kết nối. Ôi mình ghét kinh khủng. Thế nên là mình chỉ thích Shadowfire 3 thôi. Trước thì mình cũng có chơi Shadowfire 2 mà chắc chắn rồi Shadowfire 3 sẽ thích hơn. Nhưng mà bây giờ game nó nặng quá rồi, không chơi nổi nữa. Máy mình chơi Liên Quân vẫn ngon mà chơi Shadowfire không nổi nữa các bạn ạ. Thì đó là một cái nhược điểm của Shadowfire, là cái dung lượng nó quá là lớn.
Còn đâu về cái lối chơi các thứ của nó thì mình rất là thích. Nhiều trang phục đẹp này, nhiều vũ khí đẹp này, cày cuốc thoải mái ok, không cần nạp tiền gì cả, vẫn rất là ok. Thì đó là tựa game mình rất là thích, đó chính là Shadowfire. Đó là câu trả lời của mình cho bạn An Nguyễn nha. Cảm ơn bạn đã đặt ra câu hỏi. Tiếp đến là một bạn có nick là Thi Xuân Thanh Hồ à. Bạn ấy hay bảo bạn ấy là bé thỏ. Bé thỏ hỏi tại sao anh làm video về make mà tại sao không làm về cái khác? Thì tại vì kiểu mình là người tạo nội dung chính thức ấy, có những cái ràng buộc về hợp đồng các thứ rồi, nên là mình làm về game này thôi. Còn làm về game khác kiểu đăng vài ba video cũng được, nó không đến nỗi nào quá là tệ, nhưng mà đăng như thế nó tụt tương tác quá, các bạn cũng không thích ấy, nên là mình thôi. Mình có thể đăng video về Liên Quân, có thể đăng video về Shadowfire. Đấy, chắc là chỉ hai game ý thôi, còn lại cũng chẳng muốn đăng game nào cả. Mà nói chung là đăng thì nó mất tương tác lắm, nó không tốt cho kênh, nên mình không muốn đăng. Về cơ bản thì mình có những hợp đồng ràng buộc rồi, nên là mình cũng chỉ đăng về game này thôi. Các bạn cũng thấy là nhiều ông nước ngoài đăng kiểu Free Fire hoặc là PUBG hoặc là mấy cái game bắn súng, hoặc thậm chí là mấy cái game robot khác ấy. Nhưng mà mình thấy là nó cũng chả đi đến đâu cả. Có thể là thú vui của người ta thôi. Mình thì mình cũng không muốn đăng như vậy. Chúng ta có tiếp một câu hỏi nữa của bạn Hồng Phúc Nguyễn. Bạn ấy bảo là hiệu ứng nào trong game anh thấy là độc đáo nhất, nêu ra lý do anh cảm thấy như vậy. Ví dụ hiệu ứng co sập vì gây đam lớn nhưng chỉ là hiệu ứng dẫn tới đam nổ được giữ nguyên khi đối đầu các make có kỹ năng giảm sát thương. Cái gì? Ví dụ hiệu ứng co sập vì gây đam lớn nhưng chỉ là hiệu ứng dẫn tới đam nổ được giữ nguyên khi đối đầu với các make có kỹ năng giảm sát thương. Make nào có kỹ năng độc đáo, xét về độ độc đáo chứ không xét về kỹ năng hiệu quả trong trận. Anh có thể kể được top 5 không? Tận top 5 cơ. Đúng là về hiệu ứng độc đáo của vũ khí ấy, thì mình thấy là co sập là một cái hiệu ứng nó rất là độc đáo, và mình hy vọng là trong tương lai game nó sẽ có nhiều hiệu ứng độc đáo hơn. Giống như mình nói nãy, mình kể là kiểu dịch bệnh ấy, lan tỏa dịch bệnh ấy, kiểu một con bị nhá, xong rồi đi gần những con kia trong tầm bao nhiêu mét chẳng hạn, thì nó sẽ lây ra con ý, và nó cứ lây như vậy. Tiếp theo, còn về kỹ năng độc đáo của robot. Kỹ năng độc đáo của robot thì mình có thể nói một là con Panther này. Đấy, cái hàng rào ấy, chơi nhiều thì các bạn thấy tầm thường, nhưng mà ngày đầu tiên nhá, ngày đầu tiên mình thấy con Panther mình thấy nó ảo vô cùng luôn. Tại vì game kia không có mà, nên là mình nhìn game này mình thấy ảo lắm. Mình bảo ui, tại sao lại có con kỹ năng dựng hàng rào ảo như này nhỉ? Nên nó ảo cực kỳ luôn á. Bên kia thì khiên các thứ nó rất là nhiều, nhưng mà cái dạng như con Panther thì không có, nên mình thấy cực kỳ là ảo. Tiếp theo là con Kill Shot. Mình bảo ui, tại sao lại có con nó lướt xa như này này, nó lướt một phát thế này để hết cả bản đồ rồi còn đâu. Mất cân bằng game thế. Đấy, mình nhìn con Kill Shot, ánh mắt mình ban đầu là như vậy. Mình kiểu ui, cái quái nào nó lướt xa thế, nó bấm một phát nó đi cả mấy cây số rồi chứ còn cái gì nữa mà chơi thế này thì bá thế. Nhưng mà chơi xong rồi thì lại thấy nó cũng bình thường. Tiếp theo là Guardian, là con thứ ba, phế những con khác. Đúng vậy, game kia không có nên mình thấy nó rất là lạ, nó rất là độc đáo. Kiểu nói chung là mình chơi game kia không có cái gì mà sang game này có, nên mình thấy nó rất là lạ luôn á. Mình thấy nó rất là kiểu kỳ lạ ấy. Đấy, thế là được cả 3 con rồi. Còn 2 con nữa là con gì ta? Tiếp theo là con Solid. Đúng rồi, con Solid cũng là một con có kỹ năng làm choáng, làm mù rất là độc đáo. Cuối cùng đó chính là Seeker. Cái con Seeker ở đây ấy, phải gọi là kỹ năng dịch chuyển, không phải là cái gì đó mới. Mình khẳng định là như vậy. Nhưng mà khi mà các bạn nhìn kỹ vào cái cách mà con Seeker nó dịch chuyển ấy, từng mảnh ghép trên cơ thể nó tách ra, tách ra, xong nó biến mất này, xong nó lại biến ra sau lưng đối phương, xong từng mảnh ghép lại biến thành con robot. Ui, nó đẹp dã man luôn. Đây là mọi người chơi game mọi người không nhìn được thôi. Mình hôm nọ mình thử cắt một đoạn video ra, xong rồi mình quay chậm ấy, mình tạo video quay chậm bao nhiêu % ấy, nhìn nó từng cái một nó đẹp lắm. Từng mảnh ghép một nó vỡ ra này, xong lại từng mảnh ghép nó lắp vào này. Mình thấy rất là ấn tượng của con Seeker. Về kỹ năng không lạ, nhưng mà về cách cái kỹ năng nó hoạt động ấy, thì mình thấy rất là đẹp, rất là tỉ mỉ, rất là chu đáo. Và thực sự cảm thấy là con Seeker được đầu tư rất là nhiều cho việc chăm chút cái kỹ năng của nó. Tiếp theo chúng ta có bạn Nam. Bạn Nam thì mới đặt câu hỏi gần đây thôi, không như những cái bạn khán giả kia. Câu hỏi nếu được chọn một make và một vũ khí duy nhất thì anh sẽ chọn cái nào? Không tính combo. Ok, hiểu rồi, không tính combo. Anh nghĩ sao về những make ngày xưa? Nếu mà không tính combo, chọn một con duy nhất một con duy nhất
thì mình sẽ chọn một, đó là shirt. Thứ hai là mình sẽ chọn súng keo. Lý do tại sao nhỉ? Thì shirt là cái phong cách tấn công ẩn nấp này, rồi bất ngờ lao đến khống chế. Mình rất là thích cái phong cách ý. Còn cái súng keo ấy thì mình thấy rất là độc đáo. Thực sự cái súng keo mình thấy rất là độc đáo luôn ấy. Thề, độc đáo dã man. Nên là mình rất là thích. Còn mọi người sẽ thắc mắc là rồi Panther đâu đúng không? Thì ở thời điểm hiện tại ấy, Panther chơi nó bị gặp nhiều cái tình huống cấu lắm. Nó bị cấu nhiều lắm. Cái hàng rào của Panther bây giờ mình phải nói thật là bây giờ nó bị cấu nhiều lắm. Toàn bị Scorpion nó cấu trên đầu ấy. Nhiều pha tình huống Scorpion cũng như là cái súng keo các thứ nó nổ mình không đỡ kịp. Nên là bây giờ Panther nó không phải là sự lựa chọn yêu thích hàng đầu của mình nữa. Anh nghĩ về game hiện tại có cân bằng hay không khi có những thứ rất lép vế so với những thứ khác? Ví dụ Scorpion, theo anh thì những con mech nào và vũ khí nào không phù hợp với độ hiếm của nó? Rồi cái câu này ấy, cái câu mà con nào không phù hợp với độ hiếm nào thì phải đợi mình làm một video thôi. Bây giờ mình kể nhiều lắm. Thì cái này mình sẽ làm một cái video riêng là những con robot không phù hợp với độ hiếm nhá. Còn bạn bảo là mình có thấy game mất cân bằng hay không, những cái loại lép vế so với những thứ khác. Như mình nói rồi, game là phân theo cấp bậc người chơi. Chỉ có mất cân bằng khi mà gặp dân hạ lực chiến thôi. Còn lại thì mình chơi mình không thấy cái gì cả. Mình thấy là rất là ok, hoàn toàn bình thường. Không có cái gì nó quá là ghê cả. Anh nghĩ bao lâu một con huyền thoại 24 năng lượng, bao lâu thì bán bằng tài nguyên trong game, điển hình là Eclipse. Anh nghĩ là có ngáo giá hay không? Một con huyền thoại 24 năng lượng hay là một con huyền thoại bao nhiêu năng lượng đi chăng nữa, nó bán hay không phụ thuộc vào cái giá trị của nó. Ví dụ bạn nói là một con Eclipse đúng không? Một con Eclipse rất là ngon, thế là game nó khôn, game nó mãi nó không bán, để các bạn muốn các bạn phải nạp tiền. Bây giờ hình như là con Lace Wing ấy, con Lace Wing chuẩn bị bán rồi đấy các bạn ạ. Các bạn thấy không? Có nghĩa là sao? Con nào mà giá trị càng cao thì nó sẽ càng lâu bán thôi. Còn con nào giá trị nó thấp ấy thì game nó sẽ tuồn hàng ra cho nhanh cho các bạn để mọi người mua. Đấy, câu trả lời dành cho bạn là như vậy nha. Nên là cũng không có một cái mốc thời gian cụ thể nào cả. Không có một cái mốc thời gian cụ thể nào đâu bạn ơi. Game nó tính như vậy á. Anh có nghĩ Pla ngáo giá hay không? Có, cái này thì mình đồng tình. Có những con mình thấy bán nó chẳng hợp lý cái gì cả. Giá quá là chát mà cái độ hiệu quả nó cũng chả đi đến đâu. Theo anh game nên thay đổi cái nào không? Hay nó vẫn đang ổn? Theo mình là nên giảm giá mấy cái đồ mà 8-9 nghìn ở coi ấy. Nói chung giảm giá mấy cái đồ huyền thoại ấy. Mình nghĩ là giảm xuống tầm 7.000 thôi. Giảm xuống tầm 7.000 ở coi thôi là được rồi. Chứ còn 8 gần 9.000 ở coi, 8-9.000 ở coi thì mình thấy nó không phù hợp. Tầm 7.000 ở coi thôi, 7.000 ở coi thôi là ok rồi. Còn mấy cái đồ tím ấy, mấy cái đồ tím thì cứ như vậy thôi. Còn mấy cái đồ huyền thoại thì theo mình ấy, kể cả vũ khí lẫn robot nhá, là giảm xuống tầm 7.000 ở coi là đẹp, là vừa. Chứ còn cái kiểu ấy thì mình thấy không hợp lý. Anh thấy tính năng nào trong game là phế nhất so với những cái khác? Ở đây là bạn đang nói tính năng đúng không? Đấy, nhấn mạnh là bạn đang nói từ tính năng nha. Thì hiện tại mình không thấy cái tính năng nào là phế cả. Nhưng mà nếu bạn nói là cái gì mà mình thấy là chưa hài lòng ấy, thì mình nghĩ đó là cái chế độ PvE. Cái chế độ PvE mình chưa hài lòng và mình thấy rất là thất vọng. Tại vì nó chưa cho cái chay á, nên mình thấy rất là thất vọng. Nó có một vài ải đầu tiên cho cái chay thôi à, và nó cũng không được là bao cả. Mình thấy là bao nhiêu cái công mình chờ đợi, nhưng dưới góc nhìn là một người cái chay mình vẫn chưa hài lòng về cái PvE. Đấy là cái mình chưa thích, mình chưa đánh giá cao, và thực sự mình chưa có cái gì đó nó ấy về cái PvE cả. Anh thích chơi dòng vũ khí nào nhất? Tất nhiên rồi, những dòng sát thương cao, ví dụ như kiểu bắn tỉa và cận chiến. Còn những cái loại mà nói chung là cứ sát thương cao là mình thích cứ sát thương cao mà thích, nhưng mà phải dễ điều khiển nhá, dễ điều khiển. Ví dụ khẩu chùm hạt là mình không thích này, khẩu chùm hạt mình không thích, loằng ngoằng lắm. Loằng ngoằng lắm mình không thích. Kiểu những cái khẩu đơn giản sát thương cao ấy, thì mình rất là thích. Anh thích skin huyền thoại của mech nào là đẹp nhất? Cái này mình vừa nãy có một bạn hỏi rồi thì mình trả lời là rất là nhiều, nó không cụ thể là cái nào cả. Anh để avatar là Lancer do ngầu với đẹp hay là do anh thích? Đúng rồi, do ngầu cả đẹp bạn ơi. Cái lúc mình lập kênh ấy thì mình để cái avatar cũ kênh mình là ảnh Your Name, anime Your Name ấy, Your Name.
Thì xong rồi chắc chắn là mình phải đổi một cái ảnh nào đó phù hợp với trò chơi. Thế mình quay đi kiếm lại thì mình nhớ là cái quảng cáo ấy, cái quảng cáo game ấy thì con Lancer rất là ngầu. Tại sao mình không đặt ảnh Ronin? Tại vì con Ronin nó không có trong trò chơi ấy, nên mình đặt thì nó sẽ khá là lạ lẫm. Thế là mình bảo là ở Lancer cũng rất là ngầu. Thế là mình chụp cái ảnh ấy lại, mình đặt là ảnh kênh luôn để cho nó có cái sự ấn tượng một con Lancer cực kỳ là ngầu. Thì đó là câu trả lời mình gửi đến bạn Nam nhé. Tiếp theo là có một bạn với nick là Nhung Nguyễn. Chắc bạn này là dùng nick của phụ huynh đây. Bạn ấy bảo là em có câu hỏi là trong game có một loại vũ khí tên là KSC Long Rifle xuất hiện trên bot Airy khi mới lập tài khoản. Ồ vậy à? Nó có ngoại hình hơi giống pháo tầm xa nhưng nó lại là vũ khí chùm tia. Liệu có phải là vũ khí mới không anh? Nó có độ hiếm xanh lá cây nhé ạ. Mong anh trả lời, em chúc anh sớm đạt nước bạc. Ồ, bạn nhắn thì mình mới biết, còn mình chưa có thông tin nào cả. Nếu mà thực sự như vậy á, thì đúng là vũ khí mới thật. Nhưng mà không biết là bạn có nhìn kỹ hay không. Nếu mà thật như vậy thì nó có thể là vũ khí mới. Kiểu người ta cứ để vào những con bot mà khi mà người chơi tập huấn ấy, thì nó cũng không có cái gì lạ cả. Và nó cũng không phải là cái trường hợp hiếm của bên Mech người ta thí nghiệm. Nếu mà độ hiếm xanh độ hiếm xanh lá thì nghe có uy tín không nhỉ? Mình nghĩ nếu mà độ hiếm tím thì nghe còn được, chứ bây giờ mà người ta tạo ra một vũ khí mới mà độ hiếm xanh lá thì nghe bất ngờ quá nhỉ. Thì thôi, chúng ta cùng chờ đợi xem có một khẩu vũ khí như thế thực sự tồn tại và chuẩn bị ra mắt trong trò chơi hay không nhé. Được rồi, vậy là chúng ta đã có một video hơn 1 tiếng đồng hồ mình ngồi trả lời những cái câu hỏi của các bạn. Đánh giá tổng quan như sau, đã có rất nhiều câu hỏi thú vị và tinh tế gửi đến mình. Chắc hẳn đó là những cái bạn khán giả theo dõi mình từ lâu và bạn ý đã có nhiều cái khía cạnh để ý đến cá nhân bản thân mình. Đó không phải là câu hỏi mình bao nhiêu tuổi, mình như thế nào, mình ra sao, mà đó là câu hỏi thực sự là liên quan đến những cái khía cạnh khác của bản thân mình. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều đã dành sự quan tâm, ưu ái và có những câu hỏi như vậy gửi đến mình. Thì mình cũng đã cố gắng trả lời để thỏa đáng những cái sự thắc mắc của các bạn. Hy vọng là mọi người hài lòng. Và một lần nữa cảm ơn mọi người đã giúp mình cán mốc 20.000 người đăng ký. Tuy là ở thời điểm hiện tại nó đã nhích thêm một chút xíu rồi thì mình lại càng vui mừng hơn nữa. Mình hy vọng là bây giờ cũng như là trong tương lai vẫn được các bạn ủng hộ và được cả các bạn khán giả mới nữa ủng hộ để giúp cái con đường này của mình nó thêm rộng mở hơn, nó thêm nhiều ánh sáng hơn để mình ngày càng phát triển hơn nữa. Và cảm ơn mọi người rất nhiều. Mình là PC Gaming Mech Arena.